Chương 3. Tình yêu đẹp nhất là khi hai người xứng đôi vừa lứa. Sẽ có một ngày, bạn sẽ tìm được hạnh phúc thuộc về riêng mình, sẽ có thể mỉm cười khi nghĩ lại những đau thương đã trải qua. Cảm ơn người đã rời bỏ bạn. Anh ta không xứng với tình yêu của bạn, với những điều tốt đẹp của bạn và với trái tim say mê của bạn. Cho đến cuối cùng, anh ta không phải là người đã được số mệnh định sẵn. Thật may là như vậy. Trưởng thành là khi bạn không quan tâm tôi cũng không nhiều lời. Bạn chế giễu tôi sẽ cười cho qua chuyện. Còn nếu bạn yêu tôi sẽ yêu bạn nhiều hơn. Con đường bạn đang đi không ai có thể quyết định phương hướng thay bạn. Vết thương trong lòng chẳng ai thay bạn chữa lành được. Trải qua bao nhiêu ly biệt, bạn sẽ hiểu được những ấm áp cũng như sự lạnh lùng của người đời. Đi qua bao nhiêu những thị phi cuộc đời, bạn sẽ học được cách tự chữa lành cho bản thân. Nếu đau khổ, hãy tự giải phóng mình. Nếu rơi lệ, hãy tự vui vẻ cảm nhận. Thật ra đời người chỉ là một chút cảm nhận, một cuộc trải nghiệm, một lần thấu hiểu hay là một canh bạc mà thôi. Hãy nói với bản ngã kia rằng đời người nhất định chỉ có thể dựa vào chính mình bạn nhé. Rõ ràng từ trước đến nay đều là người mà ngay cả việc đi vệ sinh hay ăn bữa cơm cũng phải cần có người theo cùng. Vậy mà giờ lên đại học, sau khi ra ngoài xã hội cũng có thể ăn cơm một mình đi lấy hàng, một mình đi học và tự ôn bài một mình. Không biết liệu có phải là bản thân đang trở nên mạnh mẽ hay bởi vì đã ý thức được rằng đời người dài như vậy, làm sao có nhiều người đi cùng mình đến từng trạm dừng của cuộc đời được. Thật ra rồi bạn sẽ hiểu phần lớn quãng đường đều là bản thân tự hoàn thành cả. Mỗi người thật sự mạnh mẽ hơn điều đòi hỏi phải trải qua khoảng thời gian không ai giúp đỡ, cũng không ai ủng hộ mình. Tất cả mọi việc chỉ có một mình bạn gánh vác và mọi cảm xúc trong lòng cũng chỉ có bạn biết. Chỉ cần bạn nhẫn nhịn chịu đựng vượt qua được, tất cả đều sẽ phải đổi khác. Cần biết rằng ai cũng sẽ có lúc mệt mỏi, chẳng người nào có thể gánh vác thay tất cả đau thương cho bạn đâu. Đơn giản là ai cũng phải có thời gian tự mình nhận thức và tự mình trưởng thành. Cho dù bạn trải qua nỗi đau đớn thế nào, cho đến cuối cùng cũng sẽ dần chìm vào quên lãng. Bởi vì thật đơn giản, chẳng có gì có thể thắng nổi sự vô tình của thời gian cả. Thời gian trôi qua ngày càng nhanh và mỗi năm đều trở nên nhanh hơn năm trước đó. Trước kia bạn thường nghe những người đi trước bàn luận về những chuyện nhỏ nhặt của những người nào đó. Bạn cứ cho rằng những chuyện bản thân sẽ chẳng bao giờ gặp phải như công việc, yêu đương, kết hôn, sinh con cái. Bỗng nhiên một ngày trói buộc luôn quanh quẩn quanh mình. Bạn chợt nhận ra rằng thì ra đó chính là cuộc sống, chẳng ai có thể thoát ra được nó cả. Con đường của đời người dù khó hay dễ cũng đều phải đi. Lòng người tốt hay xấu cũng đều tồn tại. Đừng kêu mệt vì chẳng có ai giúp bạn đâu. Đừng kêu khổ bởi cũng chẳng ai thay bạn gánh chịu được. Đừng yếu đuối vì không ai đủ mạnh mẽ thay bạn tự đứng lên được. Biểu hiện của sự trưởng thành là khi bạn không còn cãi lại bố mẹ, hay học được cách nhượng bộ vì tình bạn. Học được rằng không cần dựa dẫm vào ai cả, cứ là chính mình rồi trở thành chỗ dựa cho người khác. Học được làm sao để nhìn nhận rõ bản thân, không phải rất tốt nhưng cũng không đến nỗi quá tệ, không quá vênh váo và cũng không phải lúc nào cũng chỉ dám nhìn theo bước chân của người khác. Học được cách giữ hình ảnh người mình yêu trong tận sâu trái tim, âm thầm và không chút khoa trương. Người yếu đuối mới đi khắp nơi kề lê chuyện bất hạnh của mình. Người mạnh mẽ chỉ âm thầm chiến đấu để dần trở nên kiên cường bất khuất hơn. Người luôn nắm tay bạn thật chặt cũng có thể buông tay bạn.
Người luôn cho bạn những lời hứa cũng có thể khiến bạn thất vọng một ngày nào đó. Sau khi trải qua mới phát hiện ra rằng thứ bạn thật sự muốn luôn phải do chính bạn giành lấy, và chỉ có bản thân mình mới có thể đối xử tệ bạc với mình. Tình yêu không cần phải ai chết vì ai mà cần sự thích nghi. Một người phụ nữ đã quen với tiếng ngái của người đàn ông, từ việc không thể chịu được đến quen thuộc, rồi đến khi thiếu vắng lại không thể ngủ được. Đây chính là tình yêu. Một người đàn ông đã quen với sự tùy tiện, sự nũng nịu, thậm chí là gây sự vô cớ của người phụ nữ ấy. Đó chính là tình yêu. Một người sẽ vì người kia mà viết Facebook, theo dõi anh ấy. Đó cũng chính là tình yêu vậy. Đừng bỏ lỡ người yêu bạn chân thành đến tận tâm can, bởi trong đời mỗi người, một người như vậy có thể là người duy nhất. Đồng thời sự thật là người này có thể cũng sẽ chỉ yêu một lần như vậy trong đời mà thôi. Bất kỳ ai cũng có năng lực thay đổi thế giới, và tất nhiên bạn cũng không ngoại lệ. Hãy thử tham gia nhiều hơn các hoạt động giúp đỡ người khác. Biết đâu đó cũng là cách giúp đỡ chính bạn. Có một số người phụ nữ dù họ lấy ai cũng đều rất hạnh phúc. Họ đem những kỳ vọng đối với cuộc sống đặt vào bản thân mình, chứ không phải lên trên người khác. Không hy vọng cũng chẳng có thất vọng, không quấy rầy cũng chẳng phải chịu tổn thương. Thật ra những gì người đàn ông có thể cho bạn đều sẽ không lâu dài. Niềm vui xuất phát từ tận sâu trong tâm hồn của chính bạn mới là niềm vui cả đời. Khi bạn không quá si mê, không dựa dẫm, không so đo với chính mình, thì dù lấy ai cũng sẽ có được hạnh phúc viên mãn. Một ngày bạn bỗng nhiên phát hiện ra rằng anh ấy là người duy nhất có thể đem những năm tháng tuổi trẻ đẹp đẽ nhất để ở bên bạn, cùng vượt qua những ngày tháng khó khăn của đời bạn. Một người như thế, xin bạn hãy thật trân trọng. Một con người buộc dây dài cho bạn, để bạn ăn thỏa thích, chải tóc cho bạn, nhẹ nhàng xoa đầu bạn, và là người ở bên bạn khi bạn khóc. Một con người sẽ không chấp khi bạn đánh anh ấy, người động viên bạn khi bạn đang mệt mỏi, người vẫn giữ nụ cười ngây ngô với bạn, luôn quan sát bạn, hát cho bạn nghe. Đó chính là người bạn nên đặc biệt trân trọng. Nếu không gặp mặt cũng sẽ không có những dây dứt nhớ nhung về sau. Bạn có thể đã sống cuộc sống như trước, nhưng nếu không có lần gặp mặt ấy, bạn sẽ không bao giờ biết có một tình cảm đau đến rơi nước mắt, hoặc mỉm cười khi nhớ lại. Dù là gì, vẫn khiến con người ta si mê. Những con đường một người từng đi qua, chúng ta không thể biết tất cả những gì đã xảy ra trên hành trình đó. Mỗi người đều đang cô đơn vượt qua mùa đông băng giá của cuộc đời mình. Khi bạn có thể không sợ hãi vì người mình yêu đấu tranh, thậm chí phải trải qua những tháng ngày cô đơn, để đến khi bạn nhớ lại những câu chuyện đã qua, những cảm xúc còn lại chỉ là tấm lòng cảm động đến rơi lệ. Hai con người yêu nhau chân thành sẽ không vì ngoại hình hay cách biệt tuổi tác, vì người thứ ba nào đó, vì những lời gièm pha người đời, vì sự phản đối của cha mẹ mà chia lìa. Họ chỉ thua khi chính họ không biết trân trọng, không nỗ lực và không tin tưởng lẫn nhau. Tình cảm đẹp đẽ nhất trong tình yêu chính là tất cả những gì em hy sinh đều là cam tâm tình nguyện. Em tuyệt đối sẽ không bao giờ kể đến. Nếu anh có đi có lại, em sẽ rất cảm kích. Nếu anh không thấu tình cảm này, em cũng không thất vọng gì cả. Chỉ cần đến ngày nào đó, em không còn có thể yêu anh như vậy. Hy vọng chúng ta, tuy mỗi người một nẻo, nhưng ai cũng có thể tiếp tục hạnh phúc của riêng mình. Không thể buông có nghĩa là dù bên cạnh bạn xuất hiện người khác, thậm chí là người tốt hơn, thì bạn vẫn nhớ đến người ấy. Nhớ những giây phút người ấy nắm lấy tay bạn thật nhẹ nhàng. Nhớ đến từng hơi thở của anh. Nhớ cái ôm cuối cùng khi chia tay với anh. Thật ấm áp mà cũng thật đau lòng.
Yêu chưa nổi mấy tháng đã muốn bên nhau cả đời. Chơi với người chỉ tốt với bạn một chút, bạn đã nghĩ sẽ làm bạn cả đời này. Chẳng trách những oán hận, những tổn thương trong bạn lại nhiều đến vậy. Đây đều là cái giá cho sự ngây thơ trong sáng của tuổi trẻ. Một người dù cho có tốt đến thế nào nhưng không muốn đi cùng bạn đến cuối con đường thì anh ta cũng chỉ là người qua đường. Một người dù cho có nhiều khuyết điểm ra sao nhưng nguyện nhường nhịn bạn, bên cạnh bạn đến cuối cùng thì người đó chính là điểm đỗ tuyệt vời cuối cùng của bạn đó. Cuộc đời này dù bạn sống cùng ai, sống thế nào, bên nhau bao lâu, có bên nhau vì tình yêu, bên người có vật chất, bên người vì nhan sắc, bên người vì tiền đồ, bên người vì ép buộc. Nhưng khi bạn thật sự được chọn lựa người sẽ cùng chung sống suốt cuộc đời này, bạn mới hiểu tiền đủ tiêu là ổn, ngoại hình không quá xấu là được. Thực sự, hạnh phúc chẳng cần lý do, nó vô cùng đơn giản. Chỉ cần những nụ cười nhiều hơn nước mắt, có nghĩa bạn đã tìm đúng người tốt rồi. Có người nói, người bạn hận kiếp sau sẽ không gặp lại bạn nên không phải lãng phí thời gian nghĩ đến họ. Người bạn yêu kiếp sau cũng không thể cùng bạn tương phùng. Bởi thế kiếp này hãy trân trọng đối tốt với họ nhé. Đến một ngày bạn sẽ biết làm thế nào để chăm sóc sắc đẹp, giữ dáng của mình, du lịch nhiều hơn, có cách nghĩ của riêng mình, làm những điều bạn thích cùng bồi dưỡng sự tự tin. Đừng đặt tất cả sức lực của bạn vào một người đàn ông để rồi trở nên giống như một người đàn bà cáu kỉnh. Đợi lúc bạn trở thành người vững vàng hơn, sẽ thấy rằng tất cả mọi thứ sẽ trở nên rất dễ dàng, kể cả thứ phức tạp như tình yêu. Mất một người thì từ giờ cũng đừng có bất kỳ liên hệ nào. Nếu bên kia chủ động liên lạc với bạn thì chứng minh rằng trong trái tim người ấy vẫn có bạn. Nếu không còn chút tình cảm nào thì ắt họ cũng sẽ không có nhu cầu liên hệ với bạn nữa. Tình cảm nhạt nhòa, dần thì trái tim cũng thay đổi. Thậm chí nếu bạn có đem trái tim ra để chứng minh thì với họ cũng chỉ là sự phiền toái mà thôi. Chuyện tình cảm không ai biết chắc điều gì. Người khiến bạn tổn thương nhất lại là người bạn yêu nhất. Người tốt với bạn nhất lại là người bạn nợ họ nhiều nhất. Người rời xa bạn sớm nhất lại là người bạn nhớ đến nhiều nhất. Còn người luôn bên bạn thì bạn lại cho rằng đó là sự phiền toái. Tình cảm khiến bạn khóc nhiều nhất là tình cảm bạn lưu luyến hơn cả. Biết rõ đâu là tình yêu mang lại cho mình hạnh phúc, nhưng bạn lại thốt lên là không cần. Sự bất công của đời người chính là từ những mâu thuẫn trong chính tâm hồn bạn. Đối xử với người khác tốt hơn, chắc chắn bạn cũng sẽ sống tốt hơn. Nếu một người nói yêu bạn, hãy đợi đến khi anh ta đối tốt với bạn trăm việc như một. Nếu anh ta hứa dẫn bạn đi đến nơi nào đó, hãy đợi đến khi anh ta đặt vé xong xuôi rồi vui mừng. Nếu anh ta hứa sẽ lấy bạn, thì hãy đợi đến khi anh ta mua nhẫn quỳ xuống dưới chân cầu hôn với bạn rồi hãy cảm động. Tình cảm không chỉ dựa vào lời nói mà hành động mới thật sự là điều quan trọng. Yêu một người đừng quá dễ dàng để bản thân phụ thuộc vào nó. Thay vì lụy tình đến mức đau khổ, hãy giữ lại chút kiêu ngạo và yêu thương dành cho chính bản thân mình. Bên cạnh một người, nếu anh ta khiến bạn trở nên người tràn đầy sức sống mỗi sáng mai thức dậy, yên giấc mỗi khi đêm về, làm bất kỳ việc gì cũng tràn đầy năng lượng, kỳ vọng hơn vào tương lai, thì bạn đã không yêu sai người. Tình cảm phù hợp nhất vĩnh viễn không phải chỉ là trên danh nghĩa tình yêu và sự dày vò lẫn nhau, mà là sự đồng hành, là việc trở thành ánh sáng của nhau, soi chiếu giúp cả hai tỏ sáng. Người làm cho bạn khóc là người bạn yêu. Người hiểu được những giọt nước mắt của bạn là người yêu bạn. Còn người có thể lau đi những giọt nước mắt ấy mới là người đi đến cuối cùng với bạn.
Nếu không thể ở bên nhau thì đừng dành cho đối phương bất kỳ hy vọng hay sự ám chỉ nào. Đây mới là hành động có trách nhiệm nhất. Chia tay rồi thì không làm phiền. Đây mới là sự tốt bụng cuối cùng đáng có và nên có. Từ có cảm tình đến tình nhân, từ cảm động đến tri ân, từ lãng mạn mới có thể dẫn đến cùng nhau sánh bước đến cuối đời. Thời gian càng lâu càng không muốn rời xa bạn, đó mới gọi là tình yêu. Của hồi môn tốt nhất với người phụ nữ là một trái tim ấm áp và chu đáo. Vật đáp lễ đáng quý nhất với người đàn ông là sự nhẫn nhịn và tình yêu. Đồng hành là lời thú nhận cho tình yêu bền vững nhất. Hạnh phúc là khi bạn tìm được một người nguyện cùng bạn sống cuộc sống bình dị suốt cả đời. Tìm một người bạn không yêu mà yêu đồng nghĩa với việc bạn đang sở hữu một thế giới mà bạn chẳng quan tâm đến nó. Trong thế giới đó, bạn chỉ có thể sống cuộc đời không phải là của bạn. Tìm một người bạn thật yêu thương, không yêu bạn thì điều này đồng nghĩa bạn đã từ bỏ một thế giới thuộc về bạn. Ở trong thế giới này, bạn sẽ chỉ lãng phí toàn bộ cuộc sống mà thôi. Tìm một người bạn yêu và yêu bạn, sau đó sẽ chẳng có chuyện gì đáng nói nữa cả. Trên thế giới này không tình cảm nào có thể quay trở lại cả. Dù cho thực sự quay trở lại, bạn sẽ phát hiện ra rằng tất cả mọi thứ đều đã thay đổi. Điều duy nhất có thể trở lại chỉ là những ký ức đã được chôn sâu trong trái tim bạn. Đúng vậy, không thể quay trở lại được nữa, nên lời khuyên là chúng ta chỉ có thể tiếp tục tiến về phía trước. Em yêu anh và đã yêu hết một thời tuổi trẻ ấy. Từ sự thiếu hiểu biết đến trưởng thành, từ sự bồng bột đến tĩnh lặng, cảm ơn anh đã mang lại cho em một niềm vui không thành. Trong giây phút yêu sâu đậm nhất, bạn không muốn kết hôn. Khi muốn cuộc sống ổn định với một ai đó, bạn lại gặp một người mà có lẽ không phải người bạn yêu nhất. Nhưng có lẽ đây chính là hôn nhân. Bạn đem hết đam mê và tình yêu dành cho người trước đó, đến cuối cùng lại chọn ở bên người khác. Đây là trình tự của đời người. Một người chẳng phải yêu sâu đậm gì, lại cứ dính với nhau đến già. Một người chỉ thoáng qua lại có thể thương nhớ đến sầu đau. Một người đã vẽ lên tuổi xuân bạn, đem đến sắc màu cho những năm tháng cuộc đời bạn. Yêu tha thiết, yêu sớm đều không bằng tình yêu đúng thời điểm. Nếu có người nhớ ngày sinh nhật của bạn, nhớ bạn thích gì ghét gì, để ý cả những lời bạn vô ý nói ra, vì bạn mà biết bao nhiêu lần tự chịu đựng đau buồn, nhưng không bao giờ để bạn nhìn thấy sự yếu đuối của anh ấy. Vì bạn mà làm việc anh ấy không thích. Vì bạn mà từ bỏ sự sĩ diện của mình, từ bỏ những gì gọi là nguyên tắc. Vì bạn mà thay đổi tính xấu của mình. Vì bạn mà từ chối những tình cảm từ người khác. Vì bạn mà thay đổi hoàn toàn. Đây mới là người thật sự yêu bạn. Cô gái ơi, bạn đã sẵn sàng chưa? Sau cùng bạn sẽ gặp được một người. Anh ta nhất định sẽ đem lại cho bạn sự lãng mạn và cảm giác an toàn, mang lại niềm hạnh phúc đơn giản và bình yên. Những gì bạn cần không phải là đóng giả một con người hoàn hảo trước mặt người đàn ông nào đó, mà là nỗ lực và chờ đợi một vài năm sau đó sẽ có người quỳ xuống cầu hôn bạn cùng với chiếc nhẫn không tên. Muốn người khác yêu bạn trước đó, bạn cần phải yêu chính bản thân mình đã. Những người đã từng rời bỏ bạn, xin hãy xóa bỏ hay cho anh ta vào danh sách chặn của bạn và không nói chuyện với anh nữa. Dù là lòng tự trọng, tự cường hay là giả tạo cũng được. Tóm lại, anh ta đã không còn liên quan đến cuộc sống của bạn. Nếu kết quả là đã chia tay thì hãy để cho nó qua đi. Những gì đã xảy ra chẳng qua chỉ là những ký ức về một cuộc tình thất bại. Anh ta đã từng yêu bạn cũng tốt, chưa từng yêu cũng được, cũng đâu quan trọng nữa. Chia tay thì nên đưa vào dĩ vãng, tương lai mới có thể tốt đẹp hơn. Một ngày nào đó bạn sẽ vì một người mà sẵn sàng trở thành một người tốt hơn, không muốn trở thành gánh nặng của người kia. Vì vậy nỗ lực hơn,
chỉ để chứng tỏ rằng bạn xứng đáng với người ấy. Tình yêu vốn là chuyện quan trọng ở chất chứ không phải lượng, không thể vội vã được. Đến khi có tình yêu rồi, hãy tận tâm. Nếu không có tình yêu, cũng có thể một mình tận hưởng thanh thản. Học cách sống một mình, bất kể có ai bên cạnh yêu thương bạn hay không. Làm tốt công việc của mình, có tình yêu hay không, đều bình thản đón nhận. Khi duyên phận đến, hãy vươn tay nắm bắt lấy. Khi duyên chưa tới, hãy tự vẽ lên sắc màu của riêng mình. Trong cuộc đời nên có ít nhất một lần bạn vì người nào đó mà quên đi bản thân. Không mong có kết quả, không cần phải đồng hành, chỉ trông mong từng ngày được bên nhau, thậm chí chẳng hy vọng người đó yêu lại. Chỉ cầu cho những năm tháng đẹp đẽ ấy, bạn có thể gặp được người như vậy. Nhiều người khi quá thân thuộc đối phương thường có cảm giác như người thân không còn cảm nhận được tình yêu nữa. Thực ra, tình yêu đến khi trở nên bình lặng như vậy mới là sự khởi đầu cho tình cảm một đời. Tình yêu mãnh liệt thường thay đổi. Người ta yêu bạn cũng có thể yêu người khác. Vì vậy, quan trọng không phải là người ta đã yêu bạn, cũng không phải là yêu bạn sâu đậm ra sao, mà là có thể yêu bạn đến cuối cùng. Tìm một ai đó để yêu rất dễ. Cái khó là làm sao để họ có thể yêu bạn cả đời. Cái gọi là tình yêu nó sẽ trông như thế nào? Mãnh liệt rực cháy, bất chấp tất cả có coi là tình yêu. Phải từng giây phút bên nhau đến khi bạc đầu có được coi là tình yêu. Bình lặng như mặt nước, đôi bên kính trọng nhau, liệu có coi là tình yêu? Thực ra, tình yêu đích thực nên có hai người cùng thấu hiểu, tôn trọng lẫn nhau, không quấy rầy, không ràng buộc, không sở hữu, và sau đó cùng đồng hành, cùng đi hết hành trình cuộc đời này. Cách tốt nhất để yêu một người là tu dưỡng bản thân rồi dành tặng cho người kia một tình yêu tuyệt vời. Không cần phải nỗ lực tốt đối với người kia, người đó sẽ phải nỗ lực yêu bạn. Cảm xúc trần thế khó tránh khỏi những điều thực tế. Bạn có giá trị và có người biết trân trọng những hy sinh của bạn. Cô gái thật sự khôn ngoan sẽ hiểu tình yêu như thế nào. Tình yêu là cái đến từ cảm nhận của cả hai phía. Anh ta yêu bạn cũng là yêu chính mình. Hãy kiên nhẫn để chờ đợi người thật sự có thể đem lại tình yêu như vậy bạn nhé. Tất cả sự phù hợp đều là do hai con người cùng nhau cảm nhận và thay đổi. Không có hai người trời định đã hợp nhau. Phải nỗ lực cùng hướng đến mục tiêu chung thì đó mới là tình yêu tuyệt vời nhất. Đã từng tay trong tay nhưng lại không cùng nhau đi đến cùng, như vậy cũng tốt, ít nhất cũng giúp bạn học cách yêu chính mình. Người tình cũ là bài học tốt nhất đối với bạn. Khóc đẫm gối rồi lại ngưng, cứ thế khiến cho bạn trở nên yếu đuối. Thất tình thì cần dành thời gian để bình tĩnh lại. Nhiều năm sau gặp lại, hãy can đảm mà nói: anh không lấy em, nhưng em không trách anh. Từng có thời gian tưởng rằng khi tình cảm giữa em và anh kết thúc, thời gian sẽ trở nên vô nghĩa. Sau đó có một ngày em bỗng hiểu được sự xuất hiện của anh có ý nghĩa thế nào đối với em. Đó chẳng phải là sự cần thiết gì lắm trong đời em, cũng không phải điều gì quan trọng đến tương lai của em. Từng có anh đi cùng trên đoạn đường nào đó, sự khởi đầu ngọt ngào cũng thấy có mưa gió trắc trở. Về sau cuộc sống dần ổn định, cuối cùng em cũng có thể nói lời cảm ơn anh. Anh là lý do cho những năm tháng ấy trở nên đáng nhớ, cũng khiến cho con đường này có thêm những vẻ đẹp khác biệt. Ước cho bạn tôi luôn tin tưởng vào tình yêu. Bạn ơi, hãy không bị thế sự ràng buộc. Tìm được một người không phải phù du đối với bạn và có được cuộc hôn nhân mang tên Vì Tình Yêu bạn nhé. Tôi chỉ hy vọng khi xưa có một người ở trong trái tim, khiến tôi cảm thấy ấm áp khi nhớ đến, chân thành và thật tự nhiên. Những người từng yêu thật lòng sẽ không thể quay lại làm bạn bè, trở thành hồi ức thoáng qua và rời xa nhau
sau khi chia tay là sự tôn trọng, khoan dung lớn nhất đối với người kia. Do đó, đoạn đường này chỉ có thể cùng người đi đến đây thôi, dù rằng ban đầu cũng đã từng có ý định sẽ nắm tay người ta đi đến cuối con đường. Đôi khi, ông trời để bạn kết thúc một mối quan hệ không phải vì không muốn cho bạn hạnh phúc, mà chính là luôn quan tâm đến từng nỗi buồn của bạn. Ngay cả ông trời cũng cảm thấy bạn đáng thương, cho rằng anh ta không xứng đáng với bạn, vì vậy mới để bạn phải ra đi. Đời người có hai điều tuyệt đối không thể bỏ lỡ. Một là chuyến xe buýt cuối cùng, và hai là người cuối cùng yêu bạn chân thành và sâu đậm. Một người hiểu bạn có thể mang lại một tình yêu khiến cả hai bên đều thoải mái. Một người không hiểu bạn đến cuối cùng sẽ cho bạn hiểu một đạo lý. Trong cuộc sống, hiểu so với tình yêu quan trọng hơn. Tình cảm bồi dưỡng qua thời gian, nó mới thật sự là duyên phận. Những người thích bạn sẽ muốn tương lai của bạn. Tình yêu đích thực không phải là tình yêu từ cái nhìn đầu tiên. Duyên phận thật sự không phải do sự sắp xếp, mà là tình cảm do bạn chủ động. Đã yêu, xin đừng bỏ lỡ. Đã chấp nhận đồng hành, xin hãy trân trọng bạn nhé. Đừng nói dối một người thích bạn. Cả cuộc đời có thể gặp một người yêu bạn không phải là dễ dàng. Bỏ lỡ một chuyến xe, có thể đợi chuyến xe khác, nhưng bỏ lỡ một người có thể là sự bỏ lỡ của cả một đời người. Thế giới này không có người đàn ông đưa đón bạn cả đời, càng không có người đàn ông nào cả đời sẽ không nói dối bạn. Quả thật, sẽ có người đàn ông nguyện cả đời bên cạnh bạn, không rời xa bạn. Hãy nhớ rằng, cứ là con người thì đều sẽ có lúc buông thả, lười biếng và có những khuyết điểm. Đừng ôm những hy vọng mà đối phương không thể thực hiện được. Đàn ông có rất nhiều, nhưng còn xem yêu cầu của bạn có thể thấp tới đâu. Mong đợi ít hơn và những niềm vui bất ngờ sẽ nhiều hơn. Không ai có thể dạy cho bạn làm thế nào để yêu một người và làm thế nào để quên một người. Có lẽ điều tốt nhất là khi người ấy đến, tôi sẽ nhiệt tình chào đón. Khi người ấy đi, tôi cũng không lấy làm bất ngờ. Có người ấy thật sự rất tốt, và khi không có cũng chẳng sao cả. Một trong những khuyết điểm lớn nhất không phải là ích kỷ, đào hoa, tàn bạo, sống buông thả, mà là cứ cố chấp để yêu một người không yêu mình. Có người để bạn hẹn hò và có người để bạn kết hôn. Đó là hai chuyện hoàn toàn khác nhau. Hẹn hò là khi anh ta nguyện bên bạn, nhưng lại không có sự thay đổi bản thân gì cả, có thể ra đi bất cứ lúc nào. Còn kết hôn là buộc anh ta từ bỏ con đường riêng của mình, nguyện đi cùng đường với bạn. Vì vậy, yêu thì dễ, đi đến hôn nhân mới là điều khó. Người yêu bạn thật ra vẫn chỉ là người qua đường. Người đàn ông đã quyết định lấy bạn mới được gọi là người thân trong gia đình vậy. Trong tim mỗi người đều sẽ có một hình bóng của ai đó không thể quên được. Dù bạn có yêu thế nào cũng nên biết rằng anh ta trong cuộc sống của bạn chỉ có hai kết quả, hoặc là người cuối cùng, hoặc chỉ là người qua đường, không có lựa chọn khác nữa. Cũng có nghĩa là khi một người không thể thành điểm đỗ cuối cùng của bạn, sẽ chỉ trở thành người qua đường mà thôi, và điều này tuyệt nhiên không liên quan đến việc có yêu hay không. Vì vậy, hoặc là bên nhau đến khi bạc đầu, hoặc là trở thành người thoáng qua của nhau. Đây chính là thực tế phũ phàng của tình yêu. Thế giới lớn như vậy, có người nào đó tốt với bạn là niềm kiêu hãnh của bạn. Những người như vậy quá ít, nên cho dù chỉ là giả tạo cũng là đáng quý. Sẽ có người luôn tôn trọng bạn, có thể đánh đổi tất cả cũng không muốn đánh mất bạn. Thế giới này, những thứ xa xỉ có thể dùng tiền để mua, nhưng thứ xa xỉ nhất mà bạn có bao nhiêu tiền cũng không thể mua được là một trái tim chỉ luôn nghĩ cho bạn. Khi chúng ta đi một chặng đường dài, thời gian trải qua đủ lâu, hoàn cảnh dần dần trở nên tốt hơn. Khi đó, chúng ta sẽ tìm thấy một người vừa nắm lấy tay bạn, vừa hiểu cách tôn trọng bạn. Vì vậy, chúng ta có thể nói với người đó rằng
khi chúng ta gặp nhau có lẽ hơi muộn, cũng chỉ hiểu nhau một chút, nhưng em muốn đem một người đã trưởng thành hơn, là em của hiện tại, đến bên cạnh đem lại cho anh hạnh phúc mãi mãi. Một số người bạn nghĩ bạn có thể gặp lại, một số việc bạn tưởng có thể tiếp diễn mãi như vậy. Tuy nhiên, khi mặt trời lặn rồi lại mọc, mọi thứ đều đã thay đổi. Rời bỏ luôn dễ dàng hơn tương ngộ. Có thể gặp được nhau giữa hàng tỷ con người là duyên phận chỉ có một lần, còn chia lìa chỉ là kết cục cuối cùng. Yêu trong dĩ vãng, vì thế mà lại có thể lâu đến vậy. Trên thế giới này, tình yêu có nhiều dạng tồn tại, có thể mãnh liệt, có thể bình lặng, cũng có thể lãng mạn hoặc trở thành thảm kịch. Con người cũng vậy, có một người có thể vừa mắng bạn vừa trở thành chiếc ô bảo vệ cho bạn. Theo dòng thời gian, bạn sẽ phát hiện ngoại hình của một người đàn ông không thật sự quan trọng bằng trí tuệ cùng tinh thần trách nhiệm. Lời nói ngọt ngào của người đàn ông không quan trọng là khả năng thực hiện lời hứa của họ. Một người đàn ông có nhiều tiền hay không quan trọng. Điều quan trọng là những đồng tiền của họ có phải là tiêu vì bạn hay không. Một người đàn ông không quan trọng đang ở đâu, mà điều quan trọng là thời điểm này, anh ta có đang nhớ đến bạn hay không. Một số việc bạn giấu nó thật sâu trong lòng có lẽ còn tốt hơn. Đợi thời gian lâu rồi, nó sẽ trở thành câu chuyện để bạn kể lại. Cuộc sống đáng sợ nhất không phải là đánh mất người yêu bạn, mà là vì quá yêu một người để rồi đánh mất chính mình. Một tình yêu tuyệt vời nhất là không phí sức. Ý nghĩa muốn nói ở đây là tình yêu đến một cách tự nhiên, không đòi hỏi một sự nỗ lực bắt buộc nào cả. Nếu có một tình yêu như thế, nếu có một người khiến bạn phải bỏ ra quá nhiều mới có được tình cảm của họ, thì đây không phải là tình yêu mà bạn cần. Bởi nếu là người yêu bạn, người đó sẽ không nỡ để bạn phải vất vả chật vật đến như vậy. Khi bạn phải hy sinh quá nhiều, bạn không thể tự giải thoát được nữa. Người mà bạn đang nuối tiếc đã không còn là người mà ban đầu bạn thích nữa rồi. Giờ chỉ còn một mình bạn là người âm thầm hy sinh mà thôi. Khi bạn than vãn với bản thân những gì mình đã bỏ ra, thì người bạn yêu giờ thật ra chỉ là chính mình của hiện tại. Đến cuối cùng, trong vở độc diễn này, người cảm động rơi lệ có lẽ chỉ có mình bạn mà thôi. Hãy yên tâm rằng một ngày sẽ có một người yêu bạn hết mình. Người đó sẽ yêu tính nóng nảy của bạn, chịu đựng sự bướng bỉnh nhỏ của bạn, chia sẻ tất cả mọi thứ với bạn, cho dù vui hay buồn. Người đó nhất định sẽ tận tâm dùng sự ấm áp của mình để chữa lành trái tim đã tổn thương của bạn. Luôn luôn phàn nàn rằng không ai yêu mình thật ra là do vấn đề từ chính bạn. Sự phòng ngừa quá lớn, không tình nguyện tìm hiểu người khác, cũng không muốn cho người khác tìm hiểu bạn là nguyên nhân. Dễ cảm động nhưng không dễ siêu lòng. Tin rằng tình yêu đích thực có tồn tại nhưng lại không nguyện yêu chân thành là nguyên nhân. Người không muốn mở lòng mình thì còn độc thân là đáng đời. Bạn làm việc chăm chỉ như vậy không phải mục đích cuối cùng là gả cho một người chồng như trong truyện ngôn tình. Bạn giỏi giang như vậy không phải là để sinh một đứa con rồi làm mẹ là xong. Bạn trước nay không nợ ai tình cảm, cũng không nợ ai một đứa con. Bạn chỉ nợ chính mình một tương lai hạnh phúc. Ngoại hình quyết định có thể đến với nhau hay không. Tính cách quyết định có hợp bên nhau hay không. Vật chất quyết định có thể bên nhau ổn định thế nào. Và cuối cùng sự tin tưởng quyết định có thể ở bên nhau lâu dài đến đâu. Một người hiểu bạn sẽ không làm bạn buồn. Nếu biết rõ đối với bạn như vậy là không tốt, mà anh ta vẫn hành động ngu ngốc, cố chấp như vậy, thì không đáng được tha thứ bạn nhé. Cách tốt nhất đối với một người là từ bỏ. Cho dù có nhớ nhung thế nào cũng không nên làm phiền. Ngày nào đó bạn sẽ nhận ra mất đi còn thanh thản hơn là cố níu giữ. Bạn đã định sẵn kế hoạch để sống cùng người đó trọn đời.
nhưng cũng chuẩn bị sẵn sàng nếu một ngày người đó muốn ra đi. Có lẽ đây quan điểm tốt nhất của tình yêu, yêu sâu đậm nhưng không hề bị phụ thuộc. Niềm hạnh phúc nhất trên đời này là người bạn chờ đợi cũng đang đợi bạn, người bạn quan tâm cũng quan tâm đến bạn, người bạn đang nhớ cũng nhớ đến bạn, người bạn yêu cũng yêu bạn, người bạn biết còn hiểu bạn hơn chính bản thân mình. Chọn đàn ông không gì khác ngoài việc người đó phải yêu bạn, dù anh ta có nhiều tiền, tài giỏi, đẹp trai, có khả năng ăn nói, IQ cao, có bản lĩnh, có lòng hiếu thảo đến mức cảm động trời xanh, thích làm việc thiện, không một thiếu sót, nhưng lại không hề yêu bạn, thì tất cả đều vô dụng. Đôi khi, người mà bạn đã định sẽ bên bạn trọn đời lại dễ dàng bỏ bạn giữa đường. Người mà bạn đã xác định chắc trong tim ấy lại là người nửa vời với bạn nhất. Vì vậy, yêu cũng được, kết hôn cũng được. Thật ra tất cả đều không phải do bạn tự chọn lựa được. Những lựa chọn của bản thân mỗi người thường không đáng tin cậy. Người thật sự có thể ở bên bạn cả đời là nhờ giữ mà nên, không được thì để tự nhiên mà qua đi thôi. Cuộc đời đều trôi qua theo lẽ như vậy cả. Chúng ta đã yêu một người suốt bao nhiêu năm, lại tiếp tục qua thêm bấy nhiêu năm để quên đi người đó. Từng yêu từng đau, nhưng sau đó lại nắm tay của người khác bước vào lễ đường, thề hẹn phu thê bạc đầu. Hai con người gặp được nhau là một xác suất rất nhỏ rồi. Hai con người yêu nhau quả là điều kỳ diệu nhất. Có thể gặp gỡ là trời định, nhưng có thể bên nhau lại là do may mắn quyết định. Tình yêu không phải là dựa vào một vài lời hứa. Tình yêu cũng không phải là sự đồng hành trong 1-2 ngày, càng không phải những lời thề non hẹn biển trên giấy hay lời nói từ bờ môi. Tình yêu là trách nhiệm sẽ bên nhau không xa rời, cùng sự đồng hành đến bình dị. Nếu là tình yêu đích thực thì hãy yêu sâu đậm, nếu không yêu thì xin hãy rời bỏ. Khi có người thương, nước mắt mới được coi là nước mắt, nếu không nó chỉ được xem là một loại chất lỏng mang vị mặn mà thôi. Có người chăm sóc, làm nũng mới được coi là làm nũng, nếu không sẽ chỉ là sự giả tạo làm màu mà thôi. Nguyện mong có một ngày bạn sẽ gặp một người như vậy, hoàn toàn xa lạ nhưng cảm giác nếu bên nhau sẽ vô cùng hạnh phúc. Được như vậy, con tim mệt mỏi này cuối cùng cũng có bến đỗ an toàn của riêng mình. Nhiều người yêu nhau cãi vã thường không phải do vấn đề tình cảm mà là vì yêu quá nhiều. Khi họ yêu sâu đậm, một chút mâu thuẫn cũng sẽ làm cho họ bị tổn thương sâu sắc. Bởi vì có quá nhiều sự quan tâm nên không dễ dàng buông xuôi. Tình yêu đích thực không phải là không có cãi vã, không giận dỗi, không gây sự. Quan trọng là sau khi cãi vã khóc lóc, người yêu mình nhất vẫn là nửa kia. Tình yêu chính là biết ơn những ưu điểm của người kia và chịu đựng những thiếu sót của nửa còn lại. Vì tình yêu là để cả hai kiên trì nhẫn nại bên nhau trong khoảng thời gian dài. Người bạn yêu một đời không phải có thể đem lại cho bạn một tình yêu mãnh liệt nồng cháy, cũng không phải là có thể đem lại cho bạn những lời hứa hẹn. Đơn giản là khi tất cả mọi người bỏ rơi bạn, chỉ có anh ấy vẫn lặng thầm bên bạn. Khi tất cả mọi người đều tán dương bạn, chỉ có anh ấy nắm tay của bạn và mỉm cười đứng lên, tự hào nói rằng điều này anh đã sớm biết rồi. Có người dù cho bạn cả thế giới, bạn vẫn không thèm nhìn anh ta một cái. Có người cho bạn chỉ là một ánh nhìn, bạn đã chắc chắn anh ấy là cả thế giới của bạn. Người có thể khiến bạn thật sự yêu chân thành, không đòi hỏi không phải người cho bạn sự chăm sóc tận tình, mà là người có thể đem lại cho bạn cảm giác đặc biệt. Sẽ có một ngày, người mà sẽ không bao giờ quay trở lại được biến mất khỏi cuộc đời bạn. Người mà bạn không rời bỏ được ra đi mất. Cũng lại có người vừa đến lại vừa đi mất. Tất cả lại trở về điểm xuất phát ban đầu.
khuyến mãi thêm cho bạn những ký ức còn lưu lại. Chẳng sao, thời gian ắt sẽ đem người định mệnh đến với bạn mà thôi. Trước 25 tuổi, bạn thường quá xem trọng tình yêu, trong mắt lúc nào cũng chỉ thấy người yêu. Sau 25 tuổi, những tình cảm như vậy từng chút nhạt đi. Thêm vào đó là tình yêu thương gia đình và bạn bè, yêu thương cảnh đẹp thế gian, yêu cơ thể làn da của mình và yêu những món ăn ngon. Bây giờ tình yêu vẫn còn rất quan trọng với tôi cũng nỗ lực tìm kiếm, nhưng thật sự có hay không cũng đều ổn cả, chẳng cần phải vì tình yêu mà rơi lệ. Vẫn là câu nói ấy, tất cả mọi vấn đề miễn là bạn nghĩ rằng không sao thì sẽ không có vấn đề gì cả. Đôi khi thấy thế giới này thật là lớn đến mức chúng ta cả đời cũng không có cơ hội nhìn thấy hết được. Đôi khi lại thấy thế giới này thật nhỏ bé, nhỏ đến nỗi chỉ cần ngước nhìn lên đã có thể thấy khuôn mặt mỉm cười của bạn. Vì vậy, khi nhìn thấu được thế giới, hãy cảm thấy biết ơn. Khi được yêu, hãy trân trọng. Mỗi lần quay người lại, hãy thể hiện sự thanh lịch. Khi nói lời tạm biệt, xin hãy giữ nụ cười, bởi vì có những giây phút có lẽ sẽ chỉ là giây phút duy nhất trong cả cuộc đời mà không bao giờ bạn có thể có lại. Thật ra trong cuộc đời này chẳng có ai là tốt nhất, phù hợp nhất. Tất cả đều do sự nỗ lực cùng vun đắp hạnh phúc từ hai con người mà nên. Khi đã quen được một người đối xử tốt, bạn sẽ cho rằng nó là điều đương nhiên. Chỉ một ngày người đó không đối xử tốt như trước với bạn thì bạn liền oán giận. Thật ra không phải người đó không tốt nữa, mà là do sự kỳ vọng của bạn ngày một lớn hơn mà thôi. Nhớ nhung không nhất thiết cứ phải là yêu. Có lẽ chỉ là sự hối hận và không cam tâm. Tôi tin rằng số phận sẽ luôn có sự sắp xếp phù hợp nhất. Người trong hồi ức đó sẽ không bao giờ gặp lại. Gặp rồi sẽ không còn ký ức nào nữa. Đôi khi nhớ nhung không phải một ai khác mà lại là chính mình khi ở cùng bên anh ấy. Hạnh phúc đều đến rất tự nhiên. Nó không thể đoán trước được, càng không có cách nào để đo lường. Điều duy nhất có thể làm là trước khi nó đến hãy cứ vững tin, sau đó đến thì lặng lẽ tận hưởng. Nguyện ôm mãi sự kỳ vọng này, cũng không muốn thỏa hiệp với thời gian, bởi vì tôi tin rằng hạnh phúc chỉ là đang đến muộn một chút chứ không phải là mãi mãi không đến. Mỗi lần thất vọng em sẽ làm ít đi một việc mà em vẫn làm vì yêu anh, cho đến khi trên mạng xã hội em đổi những dòng ghi chú thành tên thật, bỏ đi yêu cầu theo dõi xem trước trang cá nhân của anh. Khi online sẽ không chủ động tìm anh, thu dọn những món quà anh tặng, xóa đi tất cả những bức ảnh có anh, không còn âm thầm theo dõi anh. Khi thời điểm đó đến, có lẽ đã đến lúc nói lời tạm biệt. Nhiều năm sau đó, không biết anh còn nhớ hay không, đã từng có một người cố gắng và âm thầm trân trọng anh. Chẳng ai cả đời chỉ biết đến yêu thương mà không làm gì khác. Có lẽ khi bạn quay lại, anh ta đã rời xa bạn rồi. Điều đó không thể tránh được. Thậm chí mỗi ngày đều có thể diễn ra. Đừng tin vào những câu chuyện ngôn tình, bởi vì chúng ta đang sống trong thế giới thực, không phải là câu chuyện cổ tích. Chẳng có ai đợi ai cả đời đâu. Muốn biết liệu một người đàn ông có phải là mẫu người bạn thích hay không thì đừng dựa vào ngoại hình ưa nhìn của anh ta, mà phải xem bộ dạng anh ta lúc ghen có còn là kiểu người mà bạn thích hay không. Muốn biết người đàn ông thật sự yêu bạn hay không, đừng chỉ nhìn những hành động quan tâm đến bạn của anh ta lúc bình thường, vì lúc này thậm chí dù anh ta vẫn có thể đối xử tốt như vậy với cả một người ăn xin. Nên xem lúc bận rộn nhất liệu anh ta có còn lo lắng cho bệnh tình của bạn hay không. Chuyện khó khăn nhất có chăng chỉ là khi bạn gặp một người đặc biệt, lại hiểu rằng không bao giờ có thể bên nhau, hoặc sớm hay muộn bạn cũng phải từ bỏ người đó. Hạnh phúc là khi tình cảm đã mờ nhạt, dung mạo đã tàn phai, nhưng nắm lấy tay bạn vẫn là đôi tay ấm áp tình cảm ấy, cho dù không còn giàu có, thậm chí là tay trắng.
bên cạnh bạn vẫn là tấm lòng không đổi thay ấy. Người có thể dễ dàng từ bỏ bạn trong tình yêu đều không phải là người yêu của bạn. Dù anh ta có vẻ không nỡ thế nào, hành xử bối rối hay đau khổ ra sao, chỉ cần có thể dễ dàng từ bỏ bạn như vậy, cũng có thể khẳng định người đó chắc chắn không yêu bạn. Bởi vì trong tình yêu, điều quan trọng nhất là không bỏ cuộc. Trở ngại, tai nạn, bệnh tật, nghèo đói đều không khiến bạn từ bỏ tình yêu được. Không chia lìa mới được định nghĩa là tình yêu đích thực. Nếu một người quyết định rời xa bạn, tất nhiên cũng phải chuẩn bị lý do chính đáng. Bạn không cần lắng nghe những cái cớ có vẻ hợp tình hợp lý đã được suy tính kỹ từ trước. Dù sao những gì đã có thể rời bỏ cũng vốn không thuộc về bạn. Trước khi nói lời tạm biệt, hãy để mọi thứ như gió thoảng qua và chậm rãi xóa bỏ hết quá khứ. Cuộc sống ngắn ngủi lắm nên đừng để mình sống mãi trong ký ức bạn nhé. Hy vọng bạn sớm gặp được một người sẽ gìn giữ tấm lòng của bạn suốt cả đời. Dùng thời gian để chứng minh có thể mang lại cuộc sống hạnh phúc và cảm giác an toàn cho bạn. Có yêu thế nào cũng đừng trở nên hèn kém để mang lại niềm vui cho người không yêu bạn. Có hận đến đâu cũng đừng nói xấu sau lưng người đã từng có tình cảm với bạn. Sẽ có một ngày bạn không cần phải tìm kiếm tình yêu, chỉ cần chân thành tiếp nhận tình cảm. Bạn sẽ không còn phải khao khát thành công mà chỉ cần làm việc phải làm. Bạn sẽ không còn mong muốn trưởng thành mà chỉ cần tu dưỡng. Vào ngày đó, tất cả mọi thứ mới thật sự bắt đầu. Người không thể đợi được thì không cần phải đợi nữa, vì tình yêu sâu đậm của bạn không thể lay động khiến người ta yêu bạn. Khiến bạn tổn thương chẳng phải là sự tuyệt tình của người kia, mà là sự cố chấp bởi những ảo tưởng của bạn. Hãy dũng cảm hơn một chút, quay người lại, chấp nhận từ bỏ vài thứ mới có được một bản thân hoàn thiện hơn. Nếu bạn thật sự thích một người thì hãy giữ khoảng cách như những người bạn là đủ rồi. Vì vậy có thể bên nhau cả đời. Đừng mong gần gũi hơn, vì con người một khi có lòng tham sẽ phải chịu hy sinh những điều đó. Tình cảm giữa người với người đôi khi giống như chiếc áo len. Khi dệt thì cẩn thận từng mũi kim khâu. Lúc tháo ra thì chỉ cần nhẹ một chút là tuột ra hết. Có thể chỉ là một câu nói đùa, có khi chỉ là một hiểu lầm nhỏ. Tất cả tình cảm tốt đẹp sẽ không còn nữa. Bạn bè không quan trọng nhiều, mà quý ở chỗ có thể cùng nhau vượt qua giông bão. Tình cảm không cần biết có lâu bao nhiêu, mà quan trọng là được đáp lại đúng thời điểm. Bước đầu tiên khi yêu là tạo được ngoại hình ưa nhìn. Việc đầu tiên khi kết hôn là khiến bản thân trở thành người đáng tin cậy. Điều đầu tiên phải làm khi sinh con là kiếm thật nhiều tiền. Rất nhiều việc không phải bạn muốn là có thể được. Đầu tiên phải tạo cho mình những điều kiện cần trước. Hai người yêu nhau nhất định phải chân thành. Khi có tranh chấp, tìm hiểu rõ trước ngọn ngành vấn đề. Lúc tức giận cần bình tĩnh. Khi vui vẻ hãy cùng nhau chia sẻ. Khi trách móc lỗi lầm hãy thông cảm và hiểu cho nhau. Một khi đã nắm lấy tay nhau sẽ quyết không chia tay dễ dàng. Con người khi chỉ mang một chiếc giày mới thấu hiểu được cảm giác khi mất chiếc giày còn lại. Cuộc sống cần lãng phí vào những thứ vật chất tốt đẹp. Cân nặng phải chịu thua trước các món ăn ngon. Và tình yêu nên lãng phí đối với người bạn yêu. Sự tổn thương của người đàn ông gây ra cho người phụ nữ không phải là việc anh ta đi yêu người khác, mà là anh ta để người phụ nữ phải thất vọng vào giây phút cô ấy kỳ vọng nhất, cũng như không kịp thời động viên khi cô ấy yếu đuối nhất. Thực ra một người có yêu bạn hay không, bạn có thể cảm nhận được. Cảm giác này cũng thường khá thực tế và chính xác. Không cần lừa dối chính mình, và càng không phải ép buộc mình. Nếu bạn thật sự không thể làm được thì cần học cách quay đầu từ bỏ. Yêu một người là việc của riêng mình, nên phải giữ thái độ bình thường như chính bạn trong cuộc sống hàng ngày. Chỉ cần bạn vẫn muốn tiếp tục, cùng lắm thì khóc thật lớn một trận, sau đó lại mặt dày yêu tiếp.
trên đời duyên phận là gì chứ? Thử định nghĩa xem nào. Thực tế không phải tất cả mọi người đều có tính tình tốt. Nếu bạn gặp đúng người có thể nhường nhịn bạn, thì hãy nhớ rằng đừng phụ tình cảm của người như vậy. Học cách sống một mình bất kể có ai bên cạnh yêu thương bạn hay không. Làm tốt những việc mình phải làm, tình yêu có hay không cũng có thể bình thản đối mặt. Nếu bạn thích tại sao không nói? Nếu bạn không yêu tại sao vẫn đồng ý ở bên? Trên đời tất cả mọi thứ đều có mơ hồ, nhưng riêng tình cảm phải rõ ràng minh bạch. Khi một người phụ nữ yêu bạn chân thành thì cô ấy sẽ sẵn sàng vì bạn mà ghen tuông. Tin tưởng không phải là tiêu chuẩn duy nhất để kiểm nghiệm tình yêu, mà ghen tuông mới là sự đánh giá rõ ràng nhất. Nếu biết chắc không thể có được người ấy, bạn nên buộc bản thân mỗi ngày nghĩ về anh ta ít hơn một chút. Đột nhiên rời bỏ tất nhiên sẽ khiến bạn cảm thấy rất khó khăn. Sự thất vọng dần tích lại để tình yêu từng chút ra khỏi tâm hồn, ít nhất cũng có thể đỡ đau hơn một chút. Để rời xa một người cũng cần phải luyện tập dần dần bình lặng, từ từ thờ ơ, cho đến khi không bao giờ gặp lại nữa. Nghe nói lời chào buổi sáng là lời hỏi thăm thể hiện tình cảm sâu sắc nhất. Chúc ngủ ngon là lời tỏ tình cho tình yêu lâu bền nhất. Bạn nói chúc ngủ ngon mỗi đêm trước khi đi ngủ là niềm hạnh phúc đơn giản nhưng lâu dài nhất đấy. Hãy tranh thủ khi ánh nắng mặt trời vẫn còn đẹp, gió vẫn còn thổi nhẹ. Tranh thủ thời điểm khi anh ấy vẫn còn đó, khi bạn vẫn chưa đánh giá mà đi gặp người bạn muốn gặp đi thôi. Người thật sự yêu bạn sẽ không bỏ lỡ bạn, bởi vì tình yêu sẽ làm cho anh ta điên cuồng. Bạn có thể chờ đợi một cách thụ động. Tình yêu đẹp nhất sẽ khiến bạn không ngừng hoàn thiện bản thân và không đánh mất chính mình. Cho dù bạn có muốn thừa nhận hay không, hầu hết những ai đã từng yêu đều từ lạ thành quen, từ quen thuộc lại trở lại xa lạ. Dần dần chúng ta không còn thấy cảm động vì câu tôi yêu em, mà là câu nói tôi sẽ ở bên em. Tình yêu không phải là điều quan trọng nhất, mà đồng hành mới là cái đích cuối cùng. Điều bất lực nhất trong tình yêu là kinh nghiệm sống của hai bên không phù hợp. Khi bạn mới biết yêu còn non nớt, thuần khiết, thì nửa kia đã trải qua ngàn mối tình, rất khó để yêu thêm lần nữa. Tôi không hiểu điều gì mới là đúng. Tôi chỉ không muốn phụ tình cảm bất cứ ai. Khi nên trân trọng tôi sẽ không từ bỏ. Những lúc nên cười tôi nhất định sẽ không khóc đâu. Một số người nên quên thì cứ quên đi. Sự nhớ nhung của bạn trong mắt bạn là tình yêu, nhưng trong mắt người kia là sự quấy rầy, và trong con mắt của người khác nó trở nên rẻ mạt đến đáng thương. Nếu bạn không buông tay người bạn yêu nhầm thì bạn sẽ không bao giờ tìm đúng người để yêu. Chúng ta trân trọng một người thì chắc chắn đã từng cảm động vì người đó. Chúng ta từ bỏ một người thì ắt cũng từng phải thất vọng vì người đó. Người bên cạnh bạn bởi vì trái tim ấm áp cảm nhận được tình cảm của nhau mới không thể tách rời. Trong thực tế, người hạnh phúc không phải là người có được thứ quý giá nhất trên đời, mà vì họ biết trân trọng những người đang bên cạnh mình. Có 4 thứ trở nên vô dụng nhất trong tình yêu. Thứ nhất là sự ân hận sau khi chia tay. Thứ hai là sự quan tâm sau khi đã hết yêu. Thứ ba là lòng tự tôn quá lớn. Và cuối cùng là một tấm lòng lương thiện không giỏi toan tính. Thời gian khiến cho những điều sâu sắc càng trở nên sâu sắc hơn, khiến điều gì nhạt nhòa càng nhạt nhòa hơn. Cả hai cùng giữ gìn trái tim thuần khiết của nhau mà sống giản dị qua từng ngày, thật là trân quý. Sự lạnh lùng của tình cảm là khi chỉ vì một sai lầm vô tình của bạn có thể khiến những người khác quên đi tất cả những điều tốt đẹp bạn đã làm trong quá khứ. Yêu một người nên đối tốt với người đó và đừng có ảo tưởng quá nhiều. Chuyện của sau này thì để sau này nói, đừng sợ.
Đừng suy nghĩ linh tinh hay nghi ngờ điều gì. Điều gì phải xảy ra rồi cũng sẽ xảy ra, và bạn có cản cũng không cản được. Những điều không xảy ra với bạn, có đón già đón non cũng đều vô ích, vì nó chỉ ảnh hưởng đến tâm trạng của bạn mà thôi. Đừng chờ đợi một người không có tương lai cho bạn. Cứ coi như cơn gió thổi qua, vì anh ta chưa từng xuất hiện và bạn cũng chưa bao giờ cảm thấy yêu. Chừng mực là tiêu chuẩn cho sự trưởng thành của tình yêu. Nó cho phép con người ta biết làm thế nào để giữ khoảng cách cần thiết giữa con người với nhau. Khoảng cách này có nghĩa là sự tôn trọng của cá nhân với tư cách người độc lập với người khác, bao gồm cả sự tôn trọng quyền sống một mình của đối phương. Tình yêu lớn nhất thế giới là sự nhẫn nhịn. Một số người yêu bạn nhưng lại không chịu nhường bạn, do nhường nhịn đòi hỏi đối phương phải thực sự hy sinh, phải thay đổi hay biết cách đem những tức giận giữ chặt trong lòng. Cho bạn tiền để dỗ dành bạn cũng dễ thôi. Có thể ở bên bạn cũng không phải là khó khăn, nhưng thực sự có thể âm thầm thay đổi và khoan dung nhường nhịn mới là điều gian nan nhất. Xem một người có tốt với bạn hay không, cần xem xét người đó có thể vì bạn mà thay đổi bao nhiêu. Đêm đến là thời gian con người trở nên mềm yếu nhất, cũng là lúc những ký ức trở về mạnh mẽ nhất. Thực tế ở một mình không hề cô đơn. Cô đơn thật sự là khi nhớ nhung một ai đó đến cồn cào. Trong thế giới này, điều gì cũng có thể tạm bợ được. Chỉ có hôn nhân là không có cách nào tạm bợ được. Bởi vì bạn muốn không phải là một tờ giấy đăng ký kết hôn, mà là một cuộc sống sau khi kết hôn. Từ khi kết hôn đến khi già, bạn có một cuộc sống mấy chục năm, cùng bên nhau trọn đời, nào có thể tạm bợ. Vì vậy cuộc sống này, nguyện cô độc cũng không làm trái lời trái tim mách bảo. Dù có hối tiếc cũng không thể tạm bợ. Việc gì đã quyết định từ bỏ, xin vui lòng từ bỏ dứt khoát toàn bộ. Những ai quyết định không gặp nữa thì thật sự đừng gặp nữa. Xin đừng làm những việc phản bội chính mình. Nếu bạn yêu ai đó, trước tiên hãy yêu chính mình một cách sâu sắc. Đi sai đường hãy nhớ cách quay lại. Yêu nhầm người hãy biết cách từ bỏ. Tâm hồn cần sự đồng điệu, dùng sự chân thành để tương thông. Tình cảm phải có sự tương tác. Hai trái tim đều phải cùng cảm nhận. Người muốn đi không thể giữ lại. Người giả vờ ngủ có gọi thế nào cũng không thức dậy. Người không thích bạn thì có làm gì cũng không thể lay động được. Chỉ đi cùng nhau một đoạn đường mà thôi, tại sao phải níu giữ mãi những hoài niệm kia? Trong vô số những đêm mất ngủ, nhất định sẽ có rất nhiều người nhắm mắt lại, lặng lẽ nghĩ về một người, nhớ đến một gương mặt nào đó, nhớ đến những lời nói đã nói với nhau trước kia, nhớ những con đường đã cùng nhau đi qua, nhớ đến tất cả những gì đã cùng nhau trải qua. Một mình cười rồi, lại một mình đau khổ. Có lẽ điều đẹp nhất không phải là lưu giữ thời gian, mà là lưu giữ lại những kỷ niệm. Chỉ nguyện thời gian có thể như lần đầu gặp gỡ. Một trái tim đã từng tổn thương bao nhiêu lần mới buộc phải lựa chọn từ bỏ. Một con người phải ngốc nghếch chờ đợi bao lần mới phát hiện bản thân chỉ là dư thừa. Trái tim giờ đây băng giá, cũng từng là trái tim mãnh liệt nhất. Con người giờ đây vô tình, cũng đã từng là con người yêu sâu đậm nhất. Tình yêu đích thực cần phải chờ đợi, nhưng sự chờ đợi quá lâu cũng trở thành một sự mòn mỏi. Đời người cứ dài như vậy, dòng đời xô đẩy, thời gian qua đi, cảnh vẫn vậy mà con người đã khác. Kiếp này đợi không được, cũng đừng đợi đến kiếp sau. Làm sao cây cầu đã từng đi qua lại có thể vẫn là đường lạ được nữa? Vì vậy, trân trọng sự gặp gỡ, trân trọng những gì đang có, trân trọng tình yêu và trân trọng những người bên cạnh bạn. Dù sao, không ai có thể thay đổi được dòng thời gian, và không có ai chờ đợi cho đến kiếp sau để tiếp tục tình yêu cả. Một người hiểu bạn sẽ không làm cho bạn buồn.
Nếu biết rằng làm như vậy sẽ khiến bạn khó chịu, anh ta vẫn làm thì đó là việc ác ý và ngu ngốc nhất, tuyệt đối không đáng được tha thứ. Cẩn thận rửa mặt mỗi ngày, đọc nhiều sách, ngủ đúng giờ và ăn thành từng bữa nhỏ, trở nên dịu dàng, rộng lượng, duy trì chăm sóc cơ thể và gìn giữ trái tim yêu thương. Không cố chấp lý lẽ trước mặt người khác, không đi khắp nơi kể lể để mong nhận được sự thương cảm, mà học cách lặng lẽ một mình đối mặt, nghĩ thông suốt đạo lý sống. Một con người như vậy dù có độc thân cũng chẳng sao cả. Bạn ở đâu cũng có thể chân thành là chính mình, nhất định sẽ gặp được người tốt nhất, và người đó cũng xứng đáng với tất cả những chờ đợi bấy lâu của bạn. Không phải ai cũng có thể cùng ta sống tới đầu bạc răng long. Có người giúp ta trưởng thành hơn, có người hợp để chung sống, và cũng có người ta phải dùng cả đời để nhớ nhung nuối tiếc. Nói thẳng ra là chẳng có ý nghĩa gì khi bạn thể hiện sự trống rỗng và bất an trong lòng trong lúc bạn bè yêu đương hay tung ảnh con cái lên mạng cả. Lời hứa, tinh thần và sự mãn nguyện thật sự thường không nói thành tiếng, bởi vì khoe mẽ tốn quá nhiều sức. Người hạnh phúc thực sự không có tâm trí đi làm những việc thế này. Cho dù có lớn đến đâu, cho dù gia đình bạn bè hối thúc thế nào, cũng không được đối xử tùy tiện với hôn nhân, bởi vì hôn nhân không như đánh bài, muốn chơi lại từ đầu phải trả một cái giá rất lớn. Cũng đừng kết hôn vì trách nhiệm. Bạn phải biết rằng kết hôn với một người bạn không yêu mới là vô trách nhiệm. Có lúc độc thân lại chính là tự tin và chững chạc. Hạnh phúc thật sự không phải sống như người khác, mà là sống như những gì mình mong muốn. Nếu như không được ở bên nhau, bạn cũng đừng buồn. Có thể anh ấy chỉ là người ở bên bạn lúc bạn nhàm chán, cho bạn những niềm vui bất ngờ khi bạn chưa biết mình muốn gì. Đã đánh mất rồi thì nên thuận theo tự nhiên. Nơi để đi có rất nhiều, và níu kéo không phải là cách giải quyết tuyệt vời nhất. Người mà mình đánh mất hoặc bỏ lỡ đều không phải của mình, vì thế không cần nuối tiếc, cũng chẳng phải níu kéo. Cứ tiếp tục tìm kiếm và bạn sẽ càng ngày càng trở nên hoàn hảo hơn. Nếu như bạn muốn được yêu thì phải khiến mình trở nên đáng yêu, không phải trong một ngày, một tuần, mà là mãi mãi. Bạn nghĩ rằng mình không thể nhẫn nại, thực chất bạn là người rất bao dung. Bạn cứ nghĩ rằng mình sớm nắng chiều mưa cả thèm chóng chán, thực chất bạn lại rất kiên trì. Trên đời này kiểu gì cũng có một người khiến bạn khám phá ra những khía cạnh khác nhau của bản thân mình. Có rất nhiều người bước ra khỏi cuộc sống của bạn thì sẽ không thể gặp lại nữa. Cho dù muốn đuổi theo cũng vô ích. Sau này bạn mới hiểu rằng những người đã ra đi ấy đã để lại không gian cho những người bước vào cuộc đời bạn, khiến họ và bạn sống với nhau thoải mái hơn. Vì thế những người ra đi thì không cần hỏi thăm, bởi vì họ cũng sẽ trở thành người bước vào cuộc đời của người khác mà thôi. Người ta thường nói khi mất đi rồi mới biết trân trọng. Thật ra sự mất đi ấy đau khổ biết dường nào. Sự thật là có những khi không phải người khác xem nhẹ bạn, mà là bạn đã quá xem trọng họ. Sống với nhau đến đầu bạc răng long và tình yêu không liên quan gì tới nhau. Đó chẳng qua chỉ là sự nhẫn nại thôi. Nhưng nhẫn nại là một loại tình yêu. Vì thế người yêu bạn chính là người nguyện nhẫn nại với bạn suốt đời. Tình cảm nhạt đi chúng ta có thể bồi đắp. Không có chuyện gì để nói thì đi tìm chủ đề. Thấy chán ngán rồi chúng ta có thể bắt đầu làm quen từ đầu. Nếu như mệt rồi thì tạo không gian cho nhau. Trong biển người mênh mông, gặp được em không dễ. Vì thế tuyệt đối không muốn buông tay em. Trên đời này kiểu gì cũng có một người trị được bạn. Chỉ cần nhìn thấy người đó, tính xấu của bạn sẽ tự bớt đi nhiều. Chỉ cần nhìn thấy người đó, những buồn đau của bạn sẽ biến mất không một dấu vết. Ở bên người đó bạn mới phát hiện ra rằng mình chưa bao giờ dịu dàng như thế.
và ở bên người đó, bạn sẽ nỗ lực để thể hiện hiểu biết hơn. Thật ra bạn có thể cảm nhận được ai đang thích bạn và bạn thích ai. Người đó có thích bạn không? Có quan tâm đến bạn không? Bạn cũng có thể cảm nhận được. Có lúc người thông minh như bạn lại ngốc ở chỗ tự đi lừa bản thân mình mà thôi. Em không chắc được sẽ dùng bao nhiêu thời gian để quên anh đi, cũng không dám khẳng định rằng mình sẽ thật sự quên anh. Em chỉ có thể như bây giờ, không ồn ào, không đau buồn, cũng không vui vẻ. Em sẽ yên lặng, không liên hệ gì với anh. Sự từ bỏ thật sự là bạn không xóa bỏ đi nhật ký tin nhắn với anh ta, cũng không đưa anh ta vào danh sách đen, chỉ để mặc anh ta trong hòm thư chẳng thèm mở ra. Anh ta giống như chiếc bút dưới gầm giường bạn, giống như cái bình bạn đã vứt vào thùng rác, quyết định đi rồi sẽ không đến nữa. Những dấu vết anh ta để lại giống như bụi trên ghế sofa, như tàn thuốc lá còn sót lại. Bạn không cần phải làm cuộc tổng vệ sinh để loại bỏ nó, chỉ cần đến lúc nào tâm trạng tốt, tiện tay lau đi là xong. Mỗi lần thất vọng, em sẽ bớt làm một chuyện thể hiện tình yêu với anh. Cho đến cùng, em sẽ không chủ động tìm anh nữa, sẽ thu dọn đồ đạc của anh, xóa đi những bức ảnh của anh và không nhìn lén anh nữa. Đến lúc đó là lúc em sẽ nói lời chia tay với anh. Sự thất vọng tích lũy từng ngày, còn chia tay là quyết định rất dài. Hôn nhân giống như một đôi giày, cho dù loại giày nào quan trọng nhất là vừa chân. Cho dù hôn nhân như thế nào, điều tuyệt vời nhất là hòa hợp. Bất luận thế nào cũng không được tham đôi giày đắt đỏ mà khiến đôi chân mình bị thiệt. Thứ người ngoài nhìn thấy chỉ là đôi giày của bạn, còn thứ mà bạn cảm nhận lại là đôi chân. Đôi chân quan trọng hơn đôi giày. Đó là chân lý mà nhiều người thường quên. Có người đến với bạn để nói cho bạn biết như thế nào là thật lòng, nhưng có người đến chỉ nói với bạn biết thế nào là giả dối. Giống như có người đến để mang lại cho bạn sự ấm áp, ngược lại có người đến để khiến bạn đau lòng. Tất cả những điều này đều là món quà của cuộc sống. Cho dù bạn có thích hay không đều phải chấp nhận, rồi sau đó học cách để hiểu thật sâu sắc những bài học này. Điều cô đơn nhất trên thế gian này không phải người bạn nhớ không ở bên bạn, mà là lúc bạn cô đơn không có ai nhớ tới. Điều hạnh phúc nhất trên thế gian này không phải có người nâng niu bạn trong tay, mà là có một người đáng để bạn yêu hết mình. Trong thế giới của hai người luôn có một người khóc, một người cười, một người cãi nhau, người còn lại dỗ dành. Nếu như một người luôn thua, đó không phải do anh ta không có khả năng ăn nói, mà là anh ấy không nỡ nói ra những lời làm tổn thương người khác, rồi chọn cách im lặng. Đàn ông không thích bạn gái của mình quan hệ thân thiết với người đàn ông khác, bởi vì họ hiểu rõ đàn ông lúc nào sẽ thay đổi. Cũng như vậy, phụ nữ không thích bạn trai của mình có quan hệ thân thiết với người phụ nữ khác, bởi họ cũng hiểu rõ không có người phụ nữ nào là đơn giản. Chuyện tình cảm tốt nhất là không ai nên đùa giỡn. Tôi hy vọng tình yêu của tôi với anh ấy có thể đồng cam cộng khổ, tôn trọng lẫn nhau và bình lặng như nước. Trong những năm tháng của mình, tôi sẽ tìm thấy anh ấy, dựa vào anh ấy và giao cuộc đời mình cho anh ấy. Tôi sẽ là vợ của anh, là mẹ của con anh, sẽ nấu cơm và vá quần áo cho anh. Rồi chúng ta sẽ cùng nhau già đi theo thời gian anh nhé. Có những người hợp với bạn nhưng bạn lại không yêu. Có những người bạn yêu lại không hợp với bạn. Muốn biết người đó có yêu bạn hay không, đừng dùng tai nghe mà hãy dùng mắt nhìn. Nhìn xem anh ấy hy sinh bao nhiêu. Còn muốn biết hợp hay không, đừng hỏi anh ta có gì, mà hãy hỏi nụ cười và những giọt nước mắt của bạn. Người luôn khiến bạn rơi lệ cho dù điều kiện vô cùng hoàn hảo. Người luôn khiến bạn cười trong mọi hoàn cảnh thì chịu khổ một chút cũng đáng. Thời niên thiếu yêu đương hết mình thì khi trưởng thành lại bình tĩnh hơn.
Khi chúng ta đi tìm kiếm tình yêu, bị tổn thương rồi bỏ rơi mà vẫn tiếp tục tin vào tình yêu như thở mới đầu, thì đó là một loại dũng khí. Mỗi người đều có một khu rừng riêng cho chính mình. Người lạc mất đã lạc rồi, người có thể gặp kiểu gì cũng gặp lại. Chắc hẳn ai trong số chúng ta cũng gặp được một người mà ta không thể ở bên, nhưng không ngừng nhớ nhung tiếc nuối. Tình yêu khiến ta quên đi thời gian cũng khiến ta quên đi tình yêu. Cho dù bạn đã trải qua bao nhiêu đau khổ và niềm vui trong cuộc đời này, chúng ta cũng không thể chống lại được sự xóa mờ của thời gian. Giống như giày vậy, nếu như ai đó là của bạn thì anh ấy sẽ hoàn toàn phù hợp với bạn, không cần miễn cưỡng hay day dứt khổ đau. Trên đời này không có loại tình cảm nào không làm tổn thương đến trái tim, chỉ là nhiều hay ít, lớn hay nhỏ mà thôi. Nó sẽ để lại vết thương trong linh hồn bạn. Chỉ có trả giá bằng những vết thương mới có thể đổi lấy niềm vui trong tình cảm. Kẻ thù lớn nhất của tình yêu không phải là sự phản bội, cũng không phải áp lực cuộc sống, mà là nghĩ quá nhiều. Có những người một khi yêu sẽ suy nghĩ linh tinh hết chuyện này đến chuyện nọ. Khi mà đối phương còn chưa biết thì bạn đã sống hết cuộc đời trong lòng rồi. Đó không phải là tình yêu, mà là sự tự giết chết cảm xúc của bản thân. Tình yêu vốn khiến chúng ta vui vẻ, vì thế muốn yêu thoải mái tốt nhất là không nên nghĩ nhiều. Tình yêu thật sự thuộc về bạn sẽ không khiến bạn đau khổ. Người yêu bạn thật sự sẽ không khiến bạn phải lo lắng. Có một người chỉ cần một lá số đã trúng giải đặc biệt, lại có người chỉ viết một quyển sách đã thành danh. Nếu thấy khó khăn thì đừng cố gắng gượng. Tình yêu thật sự khiến chúng ta vui vẻ, nên nếu bạn thấy đau khổ thì chắc chắn là bạn yêu lầm. Hãy kết thúc ngay và bắt đầu lại từ đầu. Nếu muốn ở bên nhau, cho dù có cãi nhau to đến thế nào thì hai bên cũng sẽ tạo đường lui cho đối phương và nhanh chóng làm lành với nhau. Nếu đã không muốn bên nhau thì chỉ cần có một chuyện nhỏ thôi, hai người cũng nhân cơ hội đó mà tạo cớ trốn tránh. Trước giờ tình yêu vốn luôn nhiều biến đổi. Thay vì giấu kỹ nỗi đau kéo dài trong tim, chi bằng dũng cảm nói lên tiếng lòng mình. Khi bạn trải qua một mối tình thật sự nhưng kết thúc lại là chia tay thì sau này bạn rất khó để yêu một người khác, bởi bạn không muốn bỏ thời gian ra tìm hiểu. Giống như bạn viết sắp xong một bài văn, nhưng giáo viên của bạn lại tức giận xé nó đi và bắt bạn viết lại một bài khác. Tuy rằng bạn nhớ mở đầu và những nội dung khác, nhưng bạn lười chẳng muốn viết nữa, bởi vì một bài văn bạn đã dồn hết sức lực vào đó, chỉ thiếu một kết thúc thôi mà bạn lại phải bắt đầu lại từ đầu. Chắc chắn bạn không thể dành cho người thứ hai nhiều tâm huyết đến như vậy nữa. Nhiều lúc đàn bà cần đến một người đàn ông như một người muốn nhảy khỏi máy bay cần đến một chiếc dù. Nếu lúc này anh ấy không ở bên bạn thì sau này bạn cũng chẳng cần nữa. Yêu là trách nhiệm, không phải anh không thể gặp người nào tốt hơn, mà vì có em nên anh không muốn gặp người khác. Không phải anh không biết rung động trước người khác, nhưng vì có em anh thấy mình không cần phải rung động trước bất kỳ ai. Không phải anh không yêu người khác, mà anh biết cách trân trọng em hơn. Được ở bên nhau không dễ dàng, cho dù em không phải tốt nhất, thậm chí không phải là người phù hợp với anh nhất, nhưng em lại là người anh luôn trân trọng nhất. Cho dù điều kiện của bạn có tệ đến đâu thì cũng có người yêu bạn. Cho dù điều kiện của bạn tốt đến giường nào cũng sẽ có người ghét bạn. Gặp được đúng người vào đúng thời điểm là một thứ duyên phận, mà cái duyên này cần sự nhẫn nại chờ đợi và cần trải qua khó khăn, thất bại thì mới có thể tương phùng. Trong thế giới của bạn sẽ có người yêu bạn nhiều hơn cả những gì bạn tưởng tượng đấy. Có một khoảnh khắc nào đấy bạn bất ngờ thấy trên đường một bóng dáng quen thuộc. Con tim bạn bỗng đập sai nhịp cho đến khi phát hiện ra đó chỉ là một người xa lạ. Chỉ vì thế thôi mà cả ngày bạn ngập tràn trong hồi ức với bóng hình kia.
Đừng quá hà khắc với người yêu bạn. Ai cũng có lúc tức giận, người đó hết cơn giận với bạn chỉ vì họ thương bạn nhiều hơn chính họ. Đàn ông tuy yêu gái đẹp nhưng chưa chắc đã lấy cô ta. Họ chỉ lấy những người hợp để làm vợ. Phụ nữ tuy yêu tiền nhưng chưa chắc đã lấy người đàn ông giàu có. Đến cuối cùng, họ thường chọn người đối xử tốt với mình. Vì thế làm người, chúng ta không phải cố gắng vì tiền tài hay nhan sắc, mà nên phấn đấu vì nhân cách và trách nhiệm. Người không có duyên với bạn, cho dù bạn nói nhiều thế nào cũng là vô ích. Người có duyên với bạn thì chỉ cần bạn tồn tại là đủ để đánh thức mọi cảm giác của anh ấy. Sống độc thân cả đời rất đáng sợ, nhưng đáng sợ hơn là có những người cả đời sống trong hôn nhân nhưng chưa từng có tình yêu. Bất kỳ một ai rời xa bạn đều không phải do họ đột nhiên quyết định như vậy. Trái tim con người dần dần sẽ trở nên lạnh nhạt như lá cây sẽ dần dần vàng úa. Câu chuyện cũng dần dần viết tới hồi kết thúc. Còn tình yêu, chính vì thất vọng chất chứa quá nhiều nên mới dần dần mãnh liệt. Điều đáng sợ nhất là một người con gái tự coi mình như một món quà, gói quà theo phương thức thịnh hành nhất, đón sở thích của anh ta xong thay đổi, rồi lại tự đưa đến trước mặt anh ta. Hy vọng anh ta có thể trân trọng bạn. Bạn nhất định phải hiểu rằng bạn không phải là một món quà, làm chính bản thân mình mới là quan trọng nhất. Cố gắng kiếm tiền không phải vì ham tiền mà khiến bản thân không phải vì tiền mà ở bên ai, hay vì tiền mà rời xa ai. Nếu hỏi giữa tình yêu và bánh mì em chọn cái gì, tôi sẽ nói anh chỉ cần cho em tình yêu, còn bánh mì em tự mua được. Người phù hợp nhất với bạn không phải sinh ra đã hợp. Người mà bạn yêu ngay từ cái nhìn đầu tiên chưa chắc sẽ dung hòa được với bạn. Người có thể sống dung hòa được lại chưa chắc chung thủy. Người phù hợp nhất phải trải qua sự mài dũa, phải thay đổi một chút. Tuy cả hai đều mất đi cái tôi cá nhân, nhưng lại trở thành cặp đôi ăn ý nhất. Yêu và sống cùng nhau là hai chuyện hoàn toàn khác nhau. Yêu là sự thu hút, còn sống cùng nhau là phải thay đổi vì nhau. Tình yêu đích thực là khi cãi nhau được một nửa tự dưng đầu óc trống rỗng, muốn chồm lên hôn đối phương. Tình yêu đích thực là hai người như hai kẻ địch. Anh được của tôi cái này, tôi cũng phải được của anh cái kia. Tình yêu đích thực là ở bên nhau bao nhiêu năm, vẫn còn muốn tiếp tục ở bên nhau ngần ấy năm nữa. Đến một ngày nào đó, bạn sẽ hiểu rằng bạn không cần một tình yêu rực rỡ. Bạn chỉ cần một người không rời xa bạn. Lúc bạn lạnh, anh ấy nhường bạn áo khoác. Lúc bạn đau bụng, anh ấy đưa bạn một ly nước ấm. Lúc bạn buồn, anh ấy tặng bạn một cái ôm. Anh ấy cứ ở bên bạn như thế. Không cần nói yêu bạn nhiều thế nào, chỉ cần nói mãi mãi bên nhau, không bao giờ rời xa. Trong những năm tháng cần phấn đấu hết mình, bạn nên yêu một người có thể đem lại động lực cho bạn, chứ không phải một người khiến bạn mệt mỏi hơn. Khi người đàn ông chỉ trích người phụ nữ của mình quá mạnh mẽ, anh ta cần xem lại mình đã là chỗ dựa vững chắc chưa. Trong tình yêu, phụ nữ gặp người đàn ông mạnh mẽ thì tự trở nên yếu đuối và ngược lại. Một người phụ nữ trở nên mạnh mẽ bởi vì họ không có được sự bảo vệ và quan tâm cần thiết. Một người phụ nữ có đủ tình yêu và cảm giác an toàn sẽ không phải gồng lên như chuẩn bị chiến đấu. Như vậy họ mới có thể trở nên cảm tính và dịu dàng hơn. Người thông minh là người biết lùi bước. Điều này khiến bạn nắm được quyền chủ động quyết định hướng đi của sự việc trong tay. Trong chuyện tình cảm, bạn thắng thì mất tình. Người nào càng cố tranh giành phần thắng thì kết quả cuối cùng đều trở nên cô đơn. Cúi đầu không phải nhận sai, mà chỉ là cứu vãn hạnh phúc sắp mất mà thôi. Suy cho cùng, phụ nữ vẫn cần tự lập, cần có sức khỏe tốt, thu nhập đủ tiêu thú vui riêng của bản thân và một thế giới nhỏ bé nhưng mạnh mẽ. Có được những thứ này không phải để biến thành người đàn bà sắc, mà để có cơ sở để tạo nên sự bình đẳng. Bản thân mặc ấm mới gọi là ấm thật sự.
bản thân phải yêu mới có tư cách làm ấm trái tim người khác. Tình cảm là như vậy đó, không đánh mất thì không thể trưởng thành. Cuộc sống cũng vậy, nếu bạn không gặp chút nguy hiểm nào thì không thể lớn lên. Thứ bạn muốn, ông trời chưa chắc đã cho bạn. Bạn chỉ có thể cố gắng mà giành lấy. Đừng phụ những người yêu bạn và cũng đừng phụ chính bản thân mình, bạn nhé. Thứ thực sự lay động trái tim em không phải là những lời nói đường mật, mà là sự quan tâm đúng mực và trái tim chân thành của anh. Điều tồi tệ nhất trên đời không phải anh ấy không yêu bạn, mà là anh ấy nói yêu bạn rất nhiều, nhưng đến cuối cùng lại dễ dàng buông tay bạn chỉ trong một nốt nhạc. Sống với nhau đến đầu bạc răng long không cần bí kíp gì hết, chỉ cần khi yêu nhau giữ lại chút cảm động, và lúc chiến tranh lạnh thì luôn nghĩ đến việc biết ơn đối phương. Hai người ở bên nhau đừng nên trách đối phương không đủ quan tâm, không lãng mạn, không chủ động. Hai người vốn là hai cá thể riêng biệt, có dung hòa thế nào cũng không thể biến thành một người được. Vì thế, chỉ cần thêm một chút nhẫn nại, một chút tinh ý, biết cảm ơn và biết hài lòng, có thể bạn sẽ nhận ra đối phương đang dùng cách của bản thân để bày tỏ tình yêu. Hạnh phúc thật sự không khó khăn và khó đón như bạn nghĩ đâu. Nên yêu người khiến bạn cảm thấy mình rất tốt đẹp và cảm thấy ấm áp từ tận đáy lòng, chứ không phải người đẩy bạn xuống vũng bùn nhơ nhớp, khiến bạn cảm thấy bản thân thật vô dụng và ngu si. Bạn không thể tiến vào trái tim một người nhiều khi không phải do bạn không cố gắng, mà do người kia không ngừng gia cố bức tường bảo vệ trong trái tim họ. Tình yêu là khi mất đi tất cả cảm giác, sự nhiệt tình và lãng mạn mà bạn vẫn còn nguyên sự trân trọng đối phương. Có lúc bạn không thể buông một người không phải vì không ai có thể thay thế người ấy, mà vì bạn đã tốn rất nhiều thời gian và công sức vì người ấy. Một khi chia tay, nó giống như bản thân dùng thời gian và thanh xuân xây đắp nên tòa thành hùng vĩ, nhưng vốn dĩ đã đổ nát mục rỗng từ bên trong. Giơ tay chỉ cần một nháy mắt, nhưng nắm tay lại cần rất nhiều thời gian. Cho dù bạn gặp ai, anh ấy đều là người phải xuất hiện trong cuộc đời bạn theo tính toán chứ không phải ngẫu nhiên. Một người có tốt đến đâu nhưng không nguyện ở cùng bạn trọn đời thì anh ta chỉ là người khách qua đường. Một người cho dù có nhiều khuyết điểm thế nào, nhưng chuyện gì anh ta cũng nhường nhịn bạn, đi cùng bạn tới cuối con đường. Đó mới là điều quan trọng nhất, bởi vì có thể đi cùng và hiểu nhau còn quan trọng và ý nghĩa hơn tình yêu rất nhiều. Rất nhiều người đột nhiên không liên lạc gì với ta. Chuyện này không phải quan trọng hay không, nhưng lại liên quan đến có cần hay không. Chúng ta buộc phải thừa nhận rằng người đã ra đi thì tình cảm sẽ lạnh nhạt. Cho dù bạn rời đi trong một khoảng thời gian rất ngắn, nhưng đã ra đi là ra đi. Đừng mong bạn quay lại thì người ta vẫn còn luôn chờ đợi bạn. Khi một người bỏ lơ bạn thì đừng đau buồn, vì mỗi người đều có cuộc sống riêng của mình. Không ai có thể ở bên bạn mãi cả. Đừng đối xử quá tốt với một người nào đó, bởi thời gian qua đi, bạn sẽ nhận ra rằng anh ta sẽ quen với điều đó và coi những gì bạn làm cho anh ta là đương nhiên. Thật ra bạn hiểu rõ tình cảm là thứ đê tiện nhất, còn lòng người là thứ nguội lạnh nhất. Có rất nhiều người tức lên thì tắt điện thoại đi, để rồi đến lúc không chịu được nữa mở ra xem mới phát hiện ra không có gì hết. Bạn tự đa tình cho rằng mình rất quan trọng trong trái tim anh ấy, thì đến cuối cùng ắt sẽ biết mình chỉ là một trò cười. Đừng có ngốc nữa, vì người ta không quan tâm đến bạn đâu. Rồi đến một ngày nào đó bạn sẽ gặp được một người. Anh ấy sẽ đặt hình của bạn làm hình nền điện thoại, sẽ ở bên bạn trong dịp sinh nhật mỗi năm. Trong lòng anh ấy chỉ có bạn, dành cho bạn những bất ngờ nhỏ, những điều lãng mạn nhất, đưa bạn đi nhiều nơi, chụp nhiều ảnh, giới thiệu bạn với bạn bè anh ấy, đốc thúc cuộc sống của bạn, quan tâm đến tâm trạng của bạn và sẽ nói chúc ngủ ngon với bạn hàng đêm. Cô gái của tôi ơi,
Hy vọng bạn sẽ gặp được một người tuyệt vời như vậy. Anh đang chờ đến một ngày khi anh đủ xuất sắc, đủ dũng cảm, có thể ung dung kiên định mà đứng trước mặt em. Đó sẽ là anh mà em chưa bao giờ có cơ hội nhìn thấy. Không cần phải cố tình gặp ai, cũng không cần vội chiếm hữu ai, và càng không cần phải miễn cưỡng ai đó ở bên mình. Mọi thứ cứ để tự nhiên. Bản thân mình tốt nhất nên để cho người cuối cùng bạn nhé. Mong có người thương bạn trong hoàn cảnh bạn tệ nhất. Mong tình yêu của bạn không phải tạm bợ. Mong người yêu bạn là vì sự lôi cuốn của bạn chứ không phải bài mưu tính toán đã lâu. Mong tình yêu của bạn xuất phát từ một trái tim thuần túy. Bạn không níu kéo, không quay đầu. Từ đó mỗi người sống cuộc sống của mình, không phải vì ai đó không tốt mà tại thời gian hai người gặp nhau không đúng thời điểm mà thôi. Theo đuổi thì mệt, cưỡng ép thì không đẹp. Người nhớ bạn sẽ chủ động đi tìm bạn. Người không nhớ bạn, cho dù bạn có tìm người ta, cũng chẳng đối hoài gì đâu. Lúc nào cũng hạ mình, chỉ làm mất đi giá trị bản thân. Có chịu thiệt thòi tới đâu, cũng chỉ làm khổ sở bản thân mình mà thôi. Không gặp được người cho bạn cảm giác an toàn cũng không sao. Phải học cách tạo năng lượng cho bản thân. Đọc sách, nghe nhạc, chạy bộ, bạn thích làm gì cũng được. Làm phong phú bản thân mình, ổn định cảm xúc và không tranh giành với đời cũng không sao. Đó là cách khiến bản thân trong tình huống nào cũng có thể giữ vững mình, kiên định và sự vững vàng. Ai lúc thề thốt cũng đều không nghĩ tới việc mình sẽ phản bội lời thề, nhưng lúc hối hận đều cho rằng bản thân không thể nào giữ được lời thề. Vì thế lời thề không thể đo được lòng thủy chung, không thể phán đoán đúng sai. Nó chỉ có thể chứng minh rằng lúc nói ra lời thề cả hai đều hết sức chân thành. Hai người có thể ở bên nhau hay không thì thời điểm gặp gỡ rất quan trọng. Bạn xuất hiện vào lúc anh ấy muốn ổn định vậy thì phần thắng của bạn rất lớn. Bạn xuất hiện vào lúc anh ấy còn đầy sự hiếu kỳ về thế giới này thì bạn có đẹp, có xuất sắc đến mức nào cũng vô ích mà thôi. Tình yêu thật sự là tiếp nhận chứ không phải chịu đựng, là ủng hộ lẫn nhau chứ không phải kiểm soát lẫn nhau, là thăm hỏi nhau chứ không phải chất vấn nhau. Tình yêu thật sự cần biết cảm ơn, biết xin lỗi, quan tâm và thông cảm cho nhau, biết nhận lỗi và sửa sai. Tình yêu thật sự không được nghi ngờ lẫn nhau mà phải cùng hướng về một nơi. Thật ra yêu không phải là tìm kiếm một người hoàn hảo, mà yêu là học cách dùng cái nhìn hoàn hảo để nhìn một người không hoàn hảo. Ai cũng sẽ tìm thấy người thuộc về mình. Người đó sẽ đối tốt với bạn, nhớ bạn mỗi lúc mọi nơi, trả lời tin nhắn của bạn trong 3 giây, sẽ nắm chặt tay bạn, mang bữa sáng tới cho bạn, cùng bạn ăn cơm, nghe bạn hát, sẽ không khiến bạn buồn và không khiến bạn tổn thương. Đó mới là người bạn nên gắn bó suốt cả cuộc đời. Hạnh phúc có thể đến muộn một chút, không sao cả, miễn sao là nó sẽ phải đến. Muốn quên đi một mối tình chỉ có 2 cách: thời gian và người mới. Nếu như bạn vẫn không thể quên, đó là do thời gian chưa đủ dài hoặc người mới chưa đủ tốt. Khi sự lãng mạn dần trở nên đơn điệu, những yêu thương nồng ấm ngày nào dần trở nên nhạt nhòa, thì lẽ nào những quan tâm chăm sóc thường ngày không phải là lời tỏ tình vĩnh cửu nhất sao? Có hoa hồng thì có lời bộc bạch, nhưng tình yêu còn cần những lời hứa, và giữ được lời hứa lại càng quan trọng hơn. Xin hãy trân trọng lấy những người sau khi đã đến bên ta mà không rời bỏ. Mong rằng khi thời gian trôi qua, vẫn còn được nhìn thấy em dưới bóng chiều tà tuyệt đẹp. Nói không muốn yêu, không muốn ngưỡng mộ người đang yêu là giả. Chẳng qua chỉ là không gặp được một người thật lòng. Vì thế nên thà cô đơn chứ không tùy tiện yêu đương. Bởi vì em không muốn lúc gặp được người tốt hơn thì em không còn là em hoàn hảo nhất. Có chuyện phải nói ra, đừng bắt đối phương phải tự hiểu. Bởi đối phương không phải bạn, không biết bạn đang nghĩ gì. Đợi đến cuối cùng chỉ có đau lòng và thất vọng, nhất là trong tình yêu bạn nhé. Sự phản bội không khiến bạn tổn thương,
mà bạn bị tổn thương do bạn quá để tâm. Chia tay cũng không thể khiến bạn tổn thương. Bạn tổn thương là do những hồi ức. Tình yêu không đi đến kết thúc thì không thể làm tổn thương bạn. Thứ làm bạn tổn thương chính là sự thất vọng. Bạn luôn nghĩ rằng tình cảm khiến bạn tổn thương. Thật ra người làm tổn thương bạn chính là bản thân bạn mà thôi. Em đợi anh mãi. Em đợi anh ở đây thực chất chỉ để chất chứa thất vọng. Thất vọng nhiều đến mức từ bỏ tất cả những hoang tưởng về anh, hoặc không liên lạc là mối quan hệ tốt nhất của chúng ta, không làm phiền sự dịu dàng cuối cùng của em. Quên nhau đi là điểm đến tốt nhất của chúng ta. Nhớ không nhất thiết là phải gặp nhau, yêu cũng không nhất thiết phải ở bên nhau. Bạn phải tin rằng mỗi loại khoảng cách đều có ý nghĩa riêng của nó. Một trong những dũng cảm lớn nhất trong đời người đó là trải qua biết bao lần lừa dối và tổn thương, vẫn còn nguyên niềm tin vào tình yêu. Lúc còn trẻ thì muốn yêu thật nhiều, nhưng khi tuổi tác ngày một lớn mới hiểu ra rằng thì ra yêu một người cho dù dùng thời gian cả đời cũng không bao giờ đủ. Bạn biết rõ mình nên buông tay nhưng lại không thể buông, bởi bạn đang chờ một chuyện không thể xảy ra có thể xảy ra. Cảm giác này thật sự rất khó chịu. Phải trải qua những lần bị phản bội và những lần trái tim bị tổn thương thì mới có thể nhìn thấu lòng người. Không ai có thể quyết định cuộc đời bạn cả. Chỉ là đôi lúc chúng ta cần thêm một chút dũng khí để kiên định với sự lựa chọn của mình. Chân lý là có những ký ức không thể xóa nhòa, cũng như có một số người không thể thay thế trong cuộc đời này. Đừng dễ dàng từ bỏ người mà bạn nhớ tới mỗi ngày, bởi người như vậy trong cuộc đời bạn cũng chỉ gặp được vài người. Cho dù hai người ở bên nhau có phải chịu biết bao khổ cực thì cắn răng chịu đựng rồi cũng sẽ qua đi. Nỗi vất vả của cuộc sống dần sẽ bớt theo thời gian, nhưng nỗi đau khi mất một tình yêu đích thực thì thời gian không thể xóa nhòa. Thứ khiến nhiều năm sau trái tim bạn vẫn còn đau và rỉ máu chính là tình yêu đích thực mà năm đó bạn dễ dàng từ bỏ đến như vậy. Bạn phải tin rằng trên thế giới này kiểu gì cũng có một người đang tiến về phía bạn với một tình yêu tươi đẹp. Việc bạn cần làm là trước khi anh ấy xuất hiện, hãy chăm sóc mình thật tốt và thật hoàn hảo. Bạn của tôi ơi, hãy tìm một người có thể sống yên ổn với bạn suốt cuộc đời. Bạn yêu người đó và người đó cũng yêu bạn. Giữa hai người không có bí mật gì, không phản bội nhau, không có nỗi buồn. Tính cách không hợp thì có thể thay đổi, thói quen khác nhau có thể thích ứng. Chỉ cần cả hai muốn sống bên nhau mãi mãi là được. Tình yêu là thứ tình cảm mãnh liệt nhất trong thế giới tình cảm loài người. Tình yêu đích thực có thể đánh thức tiềm năng trong mỗi người. Nó ngọt như mật mía, nhưng có khi lại chua hơn giấm gạo. Tình yêu vừa chín mùi giống như canh giải rượu, khiến người ta hưng phấn lại tỉnh táo. Còn đối với người chìm đắm trong đó mà không thể dứt ra, tình yêu tựa như thuốc mê khiến người ta hoa mắt, chóng mặt và không thể kiểm soát bản thân. Đừng bao giờ hy vọng có người sẽ đối tốt với bạn vô điều kiện. Nếu như có người dành quá nhiều thời gian cho bạn mà không mong chờ kết quả, anh ta nhất định tìm thời cơ rời xa bạn. Tình cảm lâu dài không chỉ là yêu và ở bên nhau, ngoài ra còn cần sự hy sinh và bao dung lẫn nhau giữa hai người. Vì thế tình cảm ở cách xa ngàn dặm thì không cần để tâm. Tình yêu như vậy mà tình bạn cũng thế. Có lúc bạn nghĩ mình sẽ ở bên ai đó trọn đời, nhưng đến cuối cùng mới phát hiện ra chỉ cần một khoảnh khắc là có thể thay đổi tất cả. Có lúc bạn nghĩ rằng thật khó để bước tiếp cùng nhau, nhưng cứ cố rồi cũng qua một đời. Chuyện tình cảm không phải bạn cứ tính là được. Người hôm nay nguyện hy sinh tất cả vì bạn, nhưng ngày mai có thể trở thành người xa lạ. Tình yêu không theo ý muốn con người, nó chỉ giữ những người có tình cảm lại mà thôi. Yêu không phải tìm kiếm một người hoàn hảo, mà yêu là học cách dùng cách nhìn hoàn hảo để nhìn một người không hoàn hảo.
Mọi sự nuông chiều trong tình yêu đều là cam tâm tình nguyện đến mức không có một dấu vết nào. Có lúc không phải thứ anh ấy thích bạn cũng thích, nhưng thứ anh ấy thích bạn cũng thích theo rồi, dần dần trở nên thích thật sự. Bạn không cần phải tỏ ra mạnh mẽ, cũng không cần nói dối. Người hiểu bạn sẽ tự biết con người thật của bạn như thế nào. Hy vọng trên đời này có một người không những không kể những tính xấu, những thói quen tồi của tôi, mà còn không chê gia cảnh nhà tôi, luôn ở bên cạnh tôi, nói không chừng lại sống cùng tôi đến trọn đời ấy chứ. Thời gian là thứ biết lừa người nhất, nhưng nó cũng khiến bạn hiểu rằng trên đời này không có cái gì là không thể mất đi. Thứ mất đi chỉ là phong cảnh, còn thứ ở lại chính là lòng người. Người có thể đi cùng bạn đến cuối con đường chính là người dành cho bạn. Một mối tình có thể kéo dài được hay không, điều quan trọng nhất có lẽ không ở tình yêu mà ở sự biết ơn. Cảm ơn anh ấy đã tìm thấy bạn trong biển người, coi bạn như báu vật cho đến tận bây giờ. Và cảm ơn bạn đã dành tuổi thanh xuân đẹp đẽ nhất, quý giá nhất cho anh ấy. Đối phương làm mọi chuyện bạn đều nhìn thấy và khắc ghi trong lòng. Vì thế cho dù tương lai có xảy ra chuyện gì, có thể cãi nhau, có thể tức giận, nhưng nhất định không thể rời xa nhau. Bất cứ một cuộc hôn nhân tạm bợ nào đều sẽ dẫn tới sự hối hận của hai người sau này. Nếu như khi yêu bạn không thể phát hiện ra điểm tốt của bản thân mình từ đối phương, thì cuộc sống sau khi kết hôn chỉ là ác mộng tranh bá của những con ác thú mà thôi. Cố gắng để đối tốt với một ai đó, sợ mình làm sai một chút gì thôi thì người đó sẽ không thích mình nữa. Đó không phải yêu mà là đi tìm niềm vui. Sau khi chia tay càng yêu đối phương hơn. Không có anh ấy thì không thể sống được. Đó không phải yêu mà là không cam tâm. Bạn cố gắng làm việc, ngày càng hoàn thiện bản thân hơn. Chỉ sợ người khác xem thường mình. Đó không phải là mạnh mẽ mà là lo sợ. Bạn nên biết rằng có nhiều lúc bản thân bị cảm xúc khống chế, chỉ dám giữ mà không dám buông như thế, hẳn là rất mệt đúng không? Cho dù là tình bạn hay tình yêu, bạn đến thì tôi sẽ nhiệt tình đón nhận, bạn đi thì tôi sẽ thản nhiên buông tay. Điều buồn nhất là khi bạn gặp được một người đặc biệt nhưng lại không thể mãi mãi bên nhau, và biết trước sớm muộn gì bạn cũng phải chia tay người đó. Khi bạn trải qua lúc cô đơn nhất, bạn sẽ thấy rằng chẳng qua cũng chỉ như vậy thôi. Nó không buồn đến mức như bạn tưởng tượng, cũng không cần có người ở bên. Cho dù có kỳ vọng có người thương đến mức nào thì đến cuối cùng bạn sẽ thấy thôi, chỉ cần một mình là đủ. Tình yêu đẹp là hai người cùng nỗ lực, chứ không phải một người luôn luôn nhịn nhường và chịu phần sai. Bạn tôi à, hãy yêu cuộc sống khi ở bên những người thích bạn và nhìn nhận rõ thế giới khi ở cùng những người không thích bạn. Thời gian sẽ nói cho bạn biết tình yêu giản đơn là lâu dài nhất. Ở bên nhau trong cuộc sống bình thường là an lành nhất, còn người hiểu bạn nhất là người ấm áp nhất. Lấy ai làm chồng rất quan trọng, bởi vì anh ấy quyết định đến tình trạng cuộc sống cả đời bạn. Chọn ai làm vợ cũng rất quan trọng, bởi rất có thể cô ấy quyết định tầng lớp và thứ bậc cả đời bạn. Đừng lấy bừa ai đó làm chồng, cũng đừng chọn bừa ai đó làm vợ. Thay vì tự ti đến lúc ra đi, chi bằng kiêu ngạo và thương yêu bản thân hơn một chút. Có những khi gặp mặt không bằng nhớ tới, lâu không gặp không bằng không bao giờ gặp lại. Người trời định sẽ ở bên nhau thì cho dù có đi một vòng lớn thế nào rồi cũng sẽ về bên nhau. Chỉ cần kết thúc viên mãn thì cho dù có khóc thế nào cũng được. Hạnh phúc có thể đến chậm một chút, nhưng chỉ cần nó là thật, muộn một chút cũng không sao cả.